Năm trình quán thứ hai, hạn hán hoành hành, đất đai khô cằn nghìn dặm, nạn châu chấu dợp trời theo sát phía sau, che lấp cả bầu trời, đi đến đâu cỏ không mọc nổi đến đó. Bách tính cầu thần bái Phật, trăm quan bó tay bất lực. Hoàng đế đương triều buộc phải hạ chiếu tội mình để tạ tội với trời cao. Người khác xuyên không thì bá đạo thiên hạ, còn tôi xuyên không đến cái hệ thống cũng hết điện, lại còn phải đợi 1 tháng mới khởi động được. Thế này thì sống sao nổi. Bách tính cả thành đều đang xem trò cười của trẫm. Bản chiếu tội mình này, trẫm viết mà thấy uất ức vô cùng. Hạn hán và nạn châu chấu hoành hành Bệ hạ, ngài hạ chiếu tội mình. cũng là để trấn an lòng dân. Nhưng nếu không giải quyết được nạn châu chấu, lương thực năm nay sụt giảm mạnh, hàng vạn bách tính vùng quan nội đạo là sẽ bị chết đói cả thôi. Chuyện này biết phải làm sao đây? Thần cũng lực bất tòng tầm. Bệ hạ, chuyện đã đến nước này, hay là vào trong uống chén rượu đã? Tiệm nhỏ này thần thường hay ghé qua, vậy thì vào thôi. Lão Đỗ đến rồi à? Hôm nay còn dắt theo bạn nữa cơ à? Lâm trưởng quầy, cho 3 lạng rượu trước đã, thêm đĩa đồ nhắm nữa. Hôm nay tôi vào bếp, lấy cho các ông vò rượu ngon. Lão Đỗ này, nhìn bạn ông mặt, mày ủ rũ thế kia, chắc chắn là làm ăn thua lỗ rồi. Huynh đài, chẳng phải chỉ là làm ăn, gặp chút trắc trở thôi sao? Đảm bảo uống xong rượu này, tâm trạng sẽ tốt hẳn lên. Cậu, thằng nhóc này đúng là chán sống rồi. Ngay cả vai của bệ hạ mà cũng dám vỗ. Mùi vị của rượu này sao lại thơm nồng đến thế? Đây là rượu tôi tự ủ đấy. Rượu ngon tuyệt thế, bên ngoài không bao giờ uống được đâu. Nếm thử đi. Tôi chưa bao giờ được uống loại rượu nào ngon thế này. Thế nào rượu này của ta nhìn khắp cả đại đường cũng chẳng tìm được chỗ thứ hai đâu. Đúng là tuyệt thế giai tử mà. Tiểu huynh đệ, rượu này của cậu rốt cuộc được ủ như thế nào vậy? Đây gọi là rượu dưỡng sinh. Bên trong có thêm loại kỷ tử và đương quy thượng hạng. Nhìn cái bộ dạng mặt mày ủ rũ suốt ngày của ông, mỗi ngày uống 2 ly, đảm bảo sẽ tinh thần phấn chấn, làm ăn kinh doanh như hổ mọc thêm cánh. Thật là sảng khoái. Lão đệ à, nhân lúc đang có chút men, lão ca hỏi cậu một câu thật lòng từ tận đáy lòng. Cậu nói xem, thánh thượng đương triều ban bố tội kỷ chiếu này trong mắt các cậu thật sự chỉ là một trò cười thôi sao? Lão ca, ông sống đủ rồi thì đừng có kéo tôi theo chứ. Bàn luận công khai về thánh thượng đương triều là bị chém đầu đấy. Cái thằng nhóc này cũng biết bàn luận về bệ hạ là bị chém đầu cơ à? Vừa nãy cậu còn vỗ vai bệ hạ xưng huynh gọi đệ nữa kìa. Lão đệ đừng hoảng. Trong tiệm này chỉ có 3 người chúng ta thôi, ta chỉ tò mò thôi mà. Lâm tiểu huynh đệ, ở đây không có người ngoài, nói thử xem ý kiến của cậu thế nào. Vậy thì tôi nói thẳng nhé. Vị hoàng đế đương triều này ấy mà cái gì cũng tốt, mỗi tội khả năng chịu áp lực kém quá. Lời này nghĩa là sao? Có chút chuyện nhỏ thế này mà đã viết tội kỷ chiếu để tự mắng mình. Đây không phải là chịu áp lực kém thì là cái gì? Lâm tiểu huynh đệ,
Cậu không biết đó thôi. Nay hạn hán lớn khiến châu chấu bay dập trời. Mùa màng khắp núi đồi bị gặm nhấm sạch sành xanh, cả triều văn võ đều bó tay. Căn bản không ai giải quyết được. Đó là do họ vô năng thôi. Chẳng phải chỉ là chút nạn châu chấu thôi sao? Nếu giao cho tôi, 2 phút là có thể giải quyết triệt để cho các ông rồi. Lâm đệ có phải đệ uống say quá rồi không? Thiên tai mà bá quan triều đình và Khâm Thiên Giám đều bó tay chịu chết mà đệ chỉ mất 2 phút là giải quyết xong sao? Lâm tiểu đệ lời này không được nói bừa đâu. Phàm nhân sao có thể chống lại hình? Phạt mà hoàng thần giáng xuống. Đừng có lôi chuyện hoàng thần này hoàng thần nọ ra nói với ta. Đó toàn là chuyện vô căn cứ thôi. Châu chấu chỉ là loài côn trùng bình thường thôi. Lão đệ, nếu đệ đã nói đây không phải thần phạt, vậy nạn châu chấu rập trời này rốt cuộc là từ đâu mà ra? Năm đại hạn mực nước sông ngòi giảm xuống để lộ ra những bãi bồi và đất hoang rộng lớn, đây chính là nơi lý tưởng để châu chấu đẻ trứng. Nhiệt độ vừa tăng cao tất cả sẽ nở ra hết, chẳng phải sẽ thành thiên tai sao? Lão đệ thật tài giỏi, vậy phải làm sao để trị tận gốc? Đơn giản thôi. Trước khi lũ sâu bọ này nở ra, hãy đến những khu vực tập trung nhiều trứng phun hỗn hợp lưu huỳnh vôi và dung dịch Bordeaux là được. Nói với mấy người mấy cái này, chẳng khác nào đàn gậy tai trâu. Tóm lại, đây là loại thuốc trừ sâu được pha chế từ vài loại tinh chất thực vật. Thứ này phun xuống ruộng, không chỉ diệt được trứng châu chấu, mà còn có thể dùng làm phân bón luôn. Công thức thì lúc nào ta cũng có thể viết ra cho mấy người. Nan đề thiên cổ khiến cả triều văn võ phải bó tay chịu chết. Qua miệng của tên nhóc này, lại đơn giản như uống nước vậy đại đường. Nếu có phương pháp này thì sợ gì thiên tai nữa. Lâm huynh đệ, phương thuốc này đệ cứ ra giá đi, bao nhiêu vàng ta cũng trả. Vàng bạc cái gì chứ? Nếu huynh thật sự muốn ta viết cho huynh là được chứ gì. Cho không đấy? Liên quan đến mấy chục vạn mạng người lận mà sao ta có thể làm ăn buôn bán với huynh được. Thứ này thật sự hiệu quả sao? Dĩ nhiên rồi. Còn một chuyện nữa, thực ra mọi người đều nhầm hết rồi. Châu chấu không những không làm dân chúng bị đói, mà ngược lại còn có thể giúp họ no bụng đấy. Cái gì cơ? Nó bụng sao? Lũ sâu bọ này ăn hoa màu thì thôi đi. Nhưng người sao có thể ăn sâu bọ chứ? Cái này thì mọi người không hiểu rồi. Trưởng quỹ món nhắm của ngài tới rồi đây. Đây chính là cái no bụng mà đệ nói đó hả? Đây là hoàng thần đấy. Ăn vào sẽ chết người đấy. Lâm đệ à, cái thứ này nhìn thôi đã thấy buồn nôn rồi. Làm sao mà ăn được chứ? Hoàng thần sâu bọ gì chứ, cái này chứa rất nhiều đạm chất lượng cao đồ đại bổ đấy, hiểu không hả? Đạm gì cơ? Giải thích với mấy người cũng chẳng hiểu được, tóm lại là ăn vào rất tốt cho sức khỏe. Bên ngoài giòn rụm, bên trong mềm ngọt thơm lừng cả miệng. Hai người thật sự không nếm thử sao? Tên nhóc này ăn châu chấu mà lại ăn ra được cảm giác như đang ăn sơn hào hải vị vậy. Lão Đỗ à, nếu Lâm huynh đệ đã nhiệt tình như vậy thì ông nếm thử trước cho tôi đi. Dạ. Thôi. Tôi ăn. Hay là bị trúng độc rồi, mau nhổ ra đi. Bể, lão lý cái thứ này thơm thật đấy, thậm chí còn ngon hơn cả gà quay của ngự đầu bếp làm nữa. Thật sao? Ngon đến vậy sao? Lại chẳng có chút mùi tanh nào, thơm lừng cả miệng. Quả thực là giòn không tả nổi. Tôi đã nói rồi, mà kết hợp với rượu ở tiệm nhỏ này của tôi thì đúng là tuyệt phẩm.
Không phải lúc nãy hai người còn thấy buồn nôn sao? Sao giờ lại tranh nhau nhanh hơn bất cứ ai thế này? Vừa nãy ai hét đấy? Đây là thiên khiển dơ bẩn. Có thấy đau mặt không? Lâm đệ, đừng có trêu chọc nữa. Thật sự là món này quá ngon. Lâm huynh đệ, nếu sớm để dân gặp nạn biết thứ này có thể ăn được thì đâu đến nỗi chết đói khắp nơi. Trưởng quầy làm vài món nhắm rượu đi. Được ạ, có ngay đây. Lão Lý, Lão Đỗ, hai người có nhiều mối quan hệ, đem phương pháp chỉ châu chấu dâng cho người trong cung kia vị hoàng đế đang uất ức chắc chắn sẽ đổi được bộn tiền. Nhớ đâu hoàng thượng vui lòng ban cho hai người chức quan nhỏ thì nhất định phải nhớ kéo đệ một tay đấy. Bệ hạ, tên nhóc này ăn nói ngông cuồng nhưng ý tưởng lại mới lạ. Hắn rốt cuộc là yêu nghiệt gì chuyển thế vậy? Mặc kệ hắn là gì, người này chấm nhất định phải có. Về cung trẫm sẽ ở buổi thiết chiều ngày mai, để cho những kẻ chỉ biết lũ phế vật chỉ biết dăm ba chữ nghĩa tận miệng nếm thử hương vị của thiên khiển này. Cho nhiều thế xem ra sau này phải cho bọn họ ăn châu chấu mỗi ngày rồi. Đợi hệ thống nạp đầy năng lượng, thiếu gia ta có thể ở thời đại này hoàn toàn hưởng lạc rồi. Trưởng quầy làm vài món nhắm rượu đi. Được à, có ngay đây. Triệu, lão ca. Cái tên họ Lâm kia dạo này làm ăn tốt quá rồi. Khách trong tiệm của tôi đều bị hắn cướp hết rồi. Chẳng phải sao. Khách quen trên con phố của tôi giờ ngày nào cũng chạy sang chỗ hắn. Triệu lão ca, tôi nghe nói thằng nhóc đó hình như có người chống lưng. Có nên dò xét lai lịch trước không? Tôi đã sớm phái người đi dò xét rồi. Tên họ Lâm đó ở thành Trường An này chẳng qua chỉ là kẻ đơn độc, không có chút quan hệ hay bối cảnh nào. Vậy Triệu lão ca, ý của ngài là... Ngày mai dẫn người đến tiệm hắn đòi một lời giải thích. Nếu hắn biết điều thì còn để cho hắn một con đường sống. Còn nếu không biết điều thì đừng trách tôi không khách khí. Được, vậy quyết định thế đi. Phải cho thằng nhóc đó một bài học. Chuyện nạn châu chấu, các khanh vẫn chưa có đối sách gì sao? Khởi bẩm bệ hạ, Châu chấu giáng họa là thiên nhân cảm ứng. Nay bệ hạ đã ban chiếu tội kỷ. chắc hẳn nạn châu chấu kia sẽ sớm tiêu tan thôi. Đúng vậy thưa bệ hạ. Chiếu tội kỷ đã làm cảm động trời cao, chỉ cần tính hậu thiên thời là được. Đủ rồi. Đừng có lấy mấy cái thuyết quỷ thần hư vô mờ mịt đó ra để lừa gạt trẫm. Lời của một vị cao nhân hôm qua đã làm trẫm bừng tỉnh. Thứ đó chẳng qua là loài côn trùng có cánh nở ra từ lòng đất mà thôi, chẳng khác gì ruồi muỗi cả. Bệ hạ, nạn châu chấu từ trời giáng xuống này xưa nay vốn không thể tận diệt, không biết vị cao nhân mà bệ hạ nói có diệu kế gì. Đây là công thức thuốc trừ sâu mà vị cao nhân đó đã đưa phun lên trứng côn trùng, vừa có thể diệt sâu vừa không hại đất, lại còn làm được cả phân bón. Thuốc trừ sâu sao? Nghe còn chưa nghe qua bao giờ. Xin bệ hạ đừng để bị lừa. Đúng vậy thưa bệ hạ, nếu châu chấu dễ trị như vậy thì hà cớ gì ngàn năm qua vẫn luôn bó tay chịu trói. Chấm biết các khanh không tin. Người đâu? Hôm nay, chấm sẽ ở trước mặt các khanh kiểm chứng xem thuốc trừ sâu này thật giả thế nào. Chuyện này sao có thể chứ? Châu chấu thực sự bị tiêu diệt rồi. Không chỉ có vậy đâu. Người đâu? Các khanh nhìn cho kỹ đây. Loại thuốc này không chỉ diệt được châu chấu mà còn giúp đất màu mỡ hơn. Đây quả thực là thần vật mà. Bệ hạ thanh minh,
Bệ hạ thanh minh. Bệ hạ, thuốc này tuy tốt nhưng châu chấu đã bay ra rồi, phải làm sao đây? Không thể trơ mắt nhìn mùa màng bị ăn sạch chứ. Đúng vậy thưa bệ hạ, thiên hạ rộng lớn nhường này, hàng triệu mẫu ruộng lấy đâu ra nhiều nhân lực để phun thuốc đây? Đợi đến khi pha thuốc xong thì hoa màu đã bị ăn sạch từ lâu rồi. Ôi trời. Cách này chỉ cứu được một mảnh vườn nhỏ, chứ không cứu nổi cả đại đường đâu. Hôm nay trẫm sẽ để đám ếch ngồi đáy giếng các khanh được mở mang tầm mắt thế nào là diệu kế thông thiên người đâu truyền thiện. Truyền thiện. Bệ hạ, trong hộp thức ăn này là thứ gì vậy? Mở ra xem là biết ngay. Đây là châu chấu. Bệ hạ, vạn lần không nên. Đây là vật tai ương, sao có thể ăn được chứ? Xin bệ hạ hãy suy nghĩ lại. Thứ này tuyệt đối không thể ăn. Xin bệ hạ hãy suy nghĩ lại. Ai bảo là không ăn được? Đỗ tướng Khanh hãy làm mẫu đi, cho cái đám thiếu hiểu biết này thấy tận mắt. Thần tuân chỉ. Đỗ đại nhân, ông điên rồi sao? Các ngươi thì biết cái quái gì? Đây chính là mỹ vị nhân gian. Khắc Minh ông. Nếm thử một miếng đi, ông tuyệt đối không hối hận đâu. Khắc Minh xưa nay vốn điềm đạm tuyệt đối không đem tính mạng ra làm trò đùa. Chẳng lẽ thứ này thực sự ăn được sao? Không hề có chút mùi tanh tưởi nào mà ngược lại còn có mùi thịt thơm lừng. Giờ còn ai thấy rằng đám châu chấu này là sự trừng phạt của trời xanh không thể đụng vào không? Bệ hạ ban thưởng món ăn, thần nguyện ăn tươi nuốt sống để báo đáp ơn nước. Quả nhiên đúng như lời phòng tướng nói, giòn rụm vô cùng, không hề có mùi lạ. Có phải cảm thấy trẫm bắt các khanh ăn sâu bọ là điều nực cười rất tàn bạo không? Thần không dám. Chỉ là thứ vật bẩn thỉu này thật sự làm nhục phong thái kẻ sĩ. Làm nhục phong thái kẻ sĩ. Các khanh suốt ngày mở miệng là trời giáng trừng phạt. Trẫm hỏi các khanh châu chấu có phải được nở ra từ trứng không? Dĩ nhiên là vậy. Đã là do trứng nở ra, tại sao không tìm trứng để tiêu diệt trước? Tại sao không để bách tính nuôi thêm gà vịt để ăn sâu bọ trưởng thành? Chỉ vì sự ngu dốt của các người. Luôn mồm thuyết thiên nhân cảm ứng, khiến bách tính thiên hạ phải chịu đói chịu khổ. Các khanh ngoài việc ép chấm nhận sai, thì còn diệu kế trị quốc an dân nào nữa không? Chúng thần ngu muội, bệ hạ thánh minh. Kế sách trị châu chấu của bệ hạ như gạt mây thấy ánh mặt trời. Thần khẩn cầu ghi chép chuyện hôm nay vào sử sách, công bố thiên hạ phá bỏ mê tín trong dân gian. Thần đồng ý. Hành động này nhất định sẽ khiến bách tính noi theo. Nạn châu chấu chắc chắn sẽ được giải quyết. Chuẩn tấu. Lập tức soạn chỉ dụ, truyền kế sách mới đến các châu huyền. Khắc Minh, ngươi nói xem tên nhóc đó rốt cuộc làm sao mà nghĩ ra được những cách này. Thuốc trừ sâu rồi ăn châu chấu. Chấm sống bao nhiêu năm nay quả thực chưa bao giờ nghĩ tới. Bệ hạ, Lâm trưởng quỹ đó, con người cậu ta thần cũng không nhìn thấu được. Nói cậu ta là kỳ tài thì ngày thường lại lười biếng thong dong, nói cậu ta là kẻ tầm thường thì vừa mở miệng đã khiến người ta kinh ngạc, bất kể cậu ta là hạng người gì một kỳ. Tài như vậy, chấm nhất định phải thu phục để phục vụ cho mình. Chuẩn bị xe, thay thường phục, chấm muốn đi gặp cậu ta ngay bây giờ. Bệ hạ, trời đã tối muộn rồi, hay là để ngày mai hãy... Không đợi được nữa. Nhớ đâu tên nhóc đó bị thế gia nào đó lôi kéo mất, lúc đó chấm có khóc cũng không kịp. Mau đi chuẩn bị đi. Thần tuân chỉ. Lâm Phong à Lâm Phong, ngươi rốt cuộc còn bao nhiêu bản lĩnh nữa mà vẫn còn giấu giếm đây? Mời khách quan dùng bữa thong thả. Có việc gì ngài cứ gọi tôi. Mau đi thôi. Mấy vị sao mà nóng nảy thế? Không muốn ăn cơm thì cũng đừng trút giận lên bàn ghế của tiệm nhỏ này chứ.
Lâm Phong, bớt giả ngốc với tôi ở đây đi. Hôm nay tôi đến tìm cậu là để đòi một lời giải thích. Treo trưởng quỹ, đều là người làm ăn cả. Ông muốn lời giải thích thế nào? Cậu lôi kéo hết khách của chúng tôi đi rồi đám gia nhân rảnh rỗi đến mức đứng trước cửa bắt ruồi rồi kìa. Gây ra tổn thất to lớn cho tiểu lầu của chúng tôi. Cậu nói xem có nên cho một lời giải thích không? Vậy theo ý ông, chuyện này ông muốn giải quyết thế nào? Dễ thôi. Kể từ hôm nay cậu hãy chia cho chúng tôi 9/10 lợi nhuận của cửa tiệm thì chúng ta sẽ được yên ổn. Đúng vậy. Chắc hẳn 1/10 còn lại cũng đủ để cậu sống sót ở kinh thành này rồi. 9 phần sao? Các ngươi nói nghiêm túc đây chứ? Nói nhảm cái gì? Nhanh lên. Chúng ta là đang cho cậu cơ hội đấy, có hiểu không hả? Cơ hội sao? Tôi thấy các ngươi đúng là hạng vô lý hết chỗ nói. Yêu cầu kiểu cướp cạn thế này, tôi không đời nào đồng ý đâu. Mấy vị mời về cho. Tôi còn phải làm ăn. Được, tốt lắm. Đã muốn rượu mời không uống lại muốn uống rượu phạt thì đừng trách chúng ta. Ra tay đi. Còn bao xa nữa? Sắp đến rồi thưa bệ hạ. Qua con phố này là tới nơi. Vàng bạc, vải vóc, tơ lụa các thứ đã mang đủ cả. Chưa nhân tài trị quốc như thế này, chấm nhất định phải đích thân trọng thưởng. Báo cáo, Đỗ đại nhân tiểu nhân có việc quan trọng cần bẩm báo. Chuyện gì? Mau nói đi. Lão Đỗ, có chuyện gì vậy? Bệ hạ. Mật thám báo tin về vài trưởng quỹ của các tiểu lầu trong kinh thành đang dẫn theo đám tay chân đến tiệm của tiểu Lâm trưởng quỹ đập phá và đe dọa. Ngươi nói cái gì? Thật là hồ đồ nhân tài như vậy mà ngươi không cử người bảo vệ, vạn nhất có sơ suất gì thì tính sao thần biết tội. Tăng tốc lên, đến đó với tốc độ nhanh nhất. Kẻ nào dám động đến tiểu Lâm trưởng quỹ chấm sẽ chu di cửu tộc nhà hắn. Thằng danh, tao cho mày một cơ hội cuối cùng. Tiền này mày có nộp Hay là không? Nộp. Mày. Thế con mẹ mày. Được. Mày thực sự tưởng rằng tao không dám động vào mày đấy à? Hôm nay tao sẽ đập nát từng khúc xương trên người mày. Đánh chết nó cho tao. Chết tiệt. Tiến độ hệ thống sao vẫn chưa xong thế này? Chẳng lẽ hôm nay tiểu gia đây thực sự phải bỏ mạng trong tay lũ lưu manh này sao? Dừng tay lại cho tao. Thả cậu ấy ra. Đứa nào dám la hét ở đây? Muốn chết phải không? Lẽ nào đây là nhắm vào mình sao? Vị đại nhân này, Tiểu nhân là trưởng quầy của Phúc Mạn Lầu. không biết đại nhân có gì sai bảo ạ? Ai cho ngươi gan hùm dám đến đây gây chuyện? Xong đời rồi. Một nhân vật lớn thế này sao lại đến chống lưng cho tên nhóc này chứ? Chẳng lẽ là vì mình đã đắc tội Lâm Phong sao? Thằng nhóc này rốt cuộc là lai lịch thế nào chứ? Xin tha mạng, tiểu nhân. Có mắt mà không thấy Thái Sơn. Không biết Lâm trưởng quầy là bạn của đại nhân tiểu nhân, không dám nữa đâu. Cút. Lão Đỗ, giao cho ông xử lý đấy. Đừng để lại hậu họa. Vi thần tuân chỉ. Tiểu Lâm trưởng quầy cậu không sao chứ? Không sao, chưa chết được đa tạ ông nhé. Nhưng mà lão Đỗ, lão Lý này rốt cuộc hai người làm quan gì vậy phô trương thế này cơ mà. Lâm trưởng quầy, thật ra vị này chính là đương kim. Lão Đỗ, đừng làm Lâm hiền đệ sợ. Thật ra ta cũng chỉ là một quan sai nhỏ chạy vặt trong triều thôi. Hôm nay là nhờ phúc của cậu mới được oai phong một phen thế này.
Nhờ phúc của tôi sao? Cậu đã dâng lên phương pháp tuyệt diệu để trị nạn châu chấu, giải quyết được nỗi lo cấp bách của triều đình. Bệ hạ đặc biệt lệnh cho ta dẫn đội đến đây trọng thưởng cho cậu. Sự phô trương bên ngoài kia là bệ hạ dành cho cậu đấy. Làm tôi hú hồn. Tôi đã bảo mà lão Lý, bình thường ông đến đây ăn trực còn keo kiệt bủn xỉn, sao có thể đột nhiên lại hào phóng thế này được? Thằng nhóc này còn chưa biết thân phận của trẫm mà đã có phản ứng thế này rồi. Nếu mà biết rồi e là trước mặt trẫm sẽ khép nép sợ hãi. Chi bằng cứ tiếp tục giấu đi để xem trong bụng cậu ta rốt cuộc còn giấu bao nhiêu bản lĩnh nữa. Bệ hạ anh minh, khiêng vào đi. Lâm Hiền đệ, mở ra xem thử đi. Lâm Hiền đệ, tất cả những thứ này đều là phần thưởng bệ hạ ban cho cậu. Tất cả đều là cho tôi sao? Chỗ này, ít nhất cũng phải vài ngàn lượng vàng nhỉ. Thằng nhóc Lâm Phong này rốt cuộc là đã dựa hơi được vị đại nhân nào vậy? Đây đâu chỉ là đụng phải tấm sắt mà là đâm sầm vào Nam Thiên Môn rồi. Mình phải chạy mau thôi. Bệ hạ thật hào phóng. Đi thôi, lão Lý, lão Đỗ, mời vào trong. Chúng ta vào nhà uống trà. Nơi này hơi bừa bộn một chút lão Lý. Lão Đỗ, hai người chịu khó ngồi tạm nhé. Lâm lão đệ cũng thấy rồi đó, trong thành Trường An này yêu ma quỷ quái nhiều vô kể. Đệ tuy có tài lớn nhưng nếu chỉ mở một cửa tiệm nhỏ ở đây, e là sẽ uổng phí tài năng của đệ. Lâm lão đệ, nói thật với đệ thánh thượng, vì phương pháp trị nạn châu chấu của đệ mà vô cùng tán thưởng đệ đấy. Trước khi đi còn đặc biệt dặn dò ta hỏi đệ rằng, đệ có từng nghĩ đến việc vào triều làm quan không? Kỳ thi hương năm nay sắp tới rồi, nếu đệ chịu tham gia khoa cử để cầu lấy công danh thì chẳng khác nào lấy đồ trong túi. Làm quan sao? Không đi đâu. Tại sao? Đây chẳng phải là giấc mơ cuối cùng của vô số văn nhân hay sao? Lão Lý, huynh vẫn còn ngây thơ quá. Khoa cử ngày nay vốn đã sớm chỉ còn cái danh hão thôi. Để chẳng buồn đi. Lâm trưởng quỹ khoa cử là đại kế của quốc gia. Cẩn trọng lời nói Lâm Phong, buổi đại lễ tuyển quan này trong mắt cậu sao lại trở thành trò cười thế này? Thôi được, biết ngay là những người an lộc triều đình như các ông không nghe lọt lời thật. Đã nói đến nước này rồi thì để tôi khai nhãn cho hai kẻ ngốc như các ông thấy rõ. Ý định ban đầu của thánh thượng không sai. Muốn mượn tay khoa cử đập tan sự lũng đoạn quyền lực của các thế gia đại tộc. Nhưng ngài ngồi cao trên điện Kim Loan, sao thấy được chế độ này? Sớm đã bị đám thế gia kia làm cho thối nát rồi. Thối nát thế nào? Thứ nhất, danh nghĩa là ai cũng được thi, nhưng thực tế phải có thư tiến cử của quan viên từ ngũ phẩm trở lên. Ông nói xem, một môn đệ hàn môn sống trong hốc núi, cơm không đủ no áo, không đủ mặc thì lấy đâu ra quen biết quan lớn ngũ phẩm. Việc tiến cử này là để kiểm tra phẩm hạnh đức độ, ngăn chặn kẻ gian ác trà trộn vào triều đình. Phẩm hạnh sao? Lão Đỗ ông ngây thơ quá rồi. Cho dù ông may mắn có được thư tiến cử vào được triều đình thì 9 phần 10 vị trí đã bị thế gia chiếm hết. Con em hàn môn vào đó, đến chỗ đứng cũng chẳng có. Thật là nói bậy, triều đình tuyển chọn hiền tài. Lẽ nào lại chọn người thân hơn người tài như vậy? Đừng vội, còn điều thứ ba. Đề thi bây giờ ngoài thơ ca nhạc họa thì cũng là phong hoa tuyết nguyệt. Đây là đang tuyển quan biết trị quốc an dân hay là tuyển tài tử vào cung để ngâm thơ cùng hoàng đế? Đám người đó ngũ cốc, chẳng phân biệt được 4 mùa, không hay để họ đi cai quản bách tính một phương, chẳng phải là bắt dân chúng chờ chết sao? Đám con em thế gia này sao dám dối vua như thế? Bọn họ không sợ cơn thịnh nộ của thánh thượng sao? Chối vua ư? Lão Lý à, bọn họ dối trời qua biển bản lĩnh lớn lắm. Ông tưởng chuyện này ở xa ông lắm sao? Tiểu nhị, lại đây. Nào lão Lý, ông nhìn cậu ta xem. Cậu nhóc này 10 năm đèn sách không chỉ thuộc lào tứ thư ngũ kinh, mà ngay cả vụ mùa, lợi hại của các địa phương cũng nắm rõ như lòng bàn tay. Kỳ thi hương năm ngoái cậu ta đỗ đầu toàn huyện, danh tiếng vang khắp xóm làng. Nhưng kết quả thì sao? Thưa ngài, tiểu nhân năm đó cầm bảng điểm đến huyện nha, xin tiến cử tên huyện lệnh đó đến cửa cũng không cho tiểu nhân vào. Họ nói hạng chân lấm tay bùn, không gốc không rễ, như chúng tôi dù có đỗ đầu cũng không đấu lại được người thân xa của đại nhân thượng thư. Cuối cùng là cái vị công tử nhà giàu, ngay cả cái tên còn viết không xong kia
đã lấy được thư tiến cử rồi đỗ cử nhân. Cậu nói cái gì tráo đổi danh ngạch ư? Chuyện này ở địa phương sớm đã là bí mật công khai rồi. Lũ sâu mọt hưởng lộc mà không làm việc, to gan thật đấy. Lũ sâu mọt ăn không ngồi rồi này, to gan thật đấy. Lý huynh bình tĩnh lại đi. Khoa cử mà chấm đã dày công gây dựng lại trở thành nơi cho các thế gia làm vườn sau chứa chấp những điều bẩn thỉu. Lâm Phong, cái tát này của ngươi khiến mặt chấm đau quá. Lão Lý, phản ứng của ông hơi quá rồi đấy. Ai không biết còn tưởng ông mới là vị hoàng đế bị lừa kia đấy. Ta đây là ghét ác như kẻ thù, thấy những chuyện bất công thế này lòng đau như cắt. Được rồi, bớt giận đi. Vùng nước ở đại đường này sâu lắm. Một sai dịch nhỏ nhoi, như ông không quản nổi nhiều thế đâu. Đến đây uống rượu đi, quản không nổi đâu. Đại đường là của chấm, đã có kẻ dám phá hỏng quy củ của chấm, thì chấm sẽ cho chúng biết thế nào là thiên uy khó lường. Lâm lão đệ, giờ không còn sớm nữa, ta cũng nên về hoàng cung để bẩm báo lại với bệ hạ rồi. Suýt nữa thì quên mất ông còn đang làm nhiệm vụ. Đi đi, đừng để lão hoàng đế phải đợi lâu. Bệ hạ, sao hôm nay người lại đi vội vàng thế? Hay là đang giận tiểu Lâm trưởng quầy rồi? Chấm giận cậu ta làm gì chứ? Chấm đang vội về cung để điều tra các hồ sơ khoa cử qua các năm. Chấm muốn xem thử khoa cử này có phải thật sự như Lâm Phong nói không, đã mục nát đến tận gốc rễ rồi. Kinh nghĩa này viết dở tệ, kẻ bất tài thế này mà cũng trúng được tiến sĩ sao Trương Đức Mậu này là do ai tiến cử? Bẩm bệ hạ, Là do Vương Thị Lang của bộ lễ tiến cử. thí sinh này Là chi thứ của nhà họ Vương ở Thái Nguyên. Còn bài này thì sao? Đúng là rác rưởi, đến chữ còn viết không ngay ngắn mà cũng đỗ đầu bảng được. Đây lại là người của ai? Đây là do Triệu Thượng Thư của bộ lại tiến cử Lý Thừa Ân, là họ hàng xa của nhà họ Lý ở Lũng Tây Hoang Đường. Khoa cử mà chấm dày công thiết lập lại thật sự trở thành nơi cho các thế gia đại tộc nhét người vào làm vườn sau. Lâm Phong đó rõ ràng chỉ là một dân thường chưa từng vào triều, nhưng lại có thể nhìn thấu những tệ nạn của khoa cử rõ như lòng bàn tay. Nhìn lại chấm. À dư, chẳng lẽ khoa cử của chấm thật sự vô dụng đến thế sao? Chấm không tin lão Đỗ, Khanh lại đây xem. Hai bài văn này văn chương mạch lạc chữ chữ như châu ngọc. Đây mới là nhân tài chấm cần. Ai bảo khoa cử của chấm không chọn được người tài bệ hạ? Hai bài thi xuất sắc này, tên đề trên đó chính là hai kẻ bất tài lúc nãy Trương Đức Mậu và Lý Thừa Ân đấy ạ. Anh nói cái gì? Không đúng. Nét chữ này hoàn toàn khác với nét bút thường ngày của chúng. Khanh nhìn chỗ dán tên này đi, có dấu vết cạo xóa rõ ràng. Bệ hạ, bài thi khoa cử của hai người này đã bị tráo đổi rồi. Thật là vô pháp vô thiên lũ, người của thế gia này đến bài thi khoa cử mà cũng dám giở trò. Trong mắt chúng còn có vị hoàng đế là chấm này không? Lão Đỗ, Khanh lập tức đi điều tra kỹ cho chấm đằng sau rốt cuộc có liên quan đến những chủ khảo và quan viên nào thần tuân chỉ. Còn nữa, buổi bãi chiều sáng mai hãy đưa Trương Đức Mậu và Lý Thừa Ân lên điện Thái Cực cho chấm. Chấm muốn đích thân khảo hạch, nếu chúng không trả lời được, thì tất cả quan viên tham gia kỳ thi năm đó chấm sẽ lấy đầu của chúng để tế khoa cử. Chấm bảo các ngươi tổ chức khoa cử là để công bằng chính trực tuyển chọn những người có tài, thay chấm cai trị thiên hạ. Nhưng các ngươi lại bằng mặt không bằng lòng, biến khoa cử thành cái dạng gì rồi? Bệ hạ xin bớt giận. Thần cùng các vị đại thần luôn tận tâm, tận lực chuẩn bị cho kỳ thi. Khoa cử thực sự chưa từng có chút bằng mặt không bằng lòng nào ạ. Vậy sao? Hôm qua chấm tình cờ gặp một kỳ nhân, người đó nói với chấm rằng khoa cử này vốn đã hữu danh vô thực từ lâu. Bệ hạ, Kẻ này chắc chắn đang nói lời sằng bậy mê hoặc lòng người đây là tội khi quân. đáng tội chết. Ồ, vậy chi bằng các ngươi nghe chấm nói cho hết đã. Vương Thị Lang hôm nay chấm chỉ đích danh Khanh trả lời. Nếu Khanh dám lừa dối, chấm hậu quả của tội khi quân là thế nào chắc Khanh cũng đã rõ. Thần tuân chỉ điều thứ nhất, khoa cử cần quan viên từ ngũ phẩm trở lên. Tiến cử con em hàn môn đến cửa cũng chẳng thấy đâu lời này là thật hay giả. Là thật ạ? Tốt. Vậy tiếp theo, điều thứ hai, trên triều đình này 9 phần đều là người của các thế gia, các ngươi là thật hay giả? Là thật ạ. Điều thứ ba, khoa cử chỉ lo tuyển chọn, không lo thẩm tra, chỉ thi thơ từ ca phú ngũ cốc, chẳng phân biệt được đến phế vật không rõ bốn mùa, cũng có thể làm quan, là thật hay giả? Là thật ạ. Hóa ra bao nhiêu năm qua, các ngươi đều hợp mưu lừa dối chấm. Bệ hạ xin bớt giận.
Bệ hạ oan uổng quá, tuy rằng chế độ tiến cử quả thực vẫn còn vài thiếu sót, nhưng những năm qua vẫn mang lại cho bệ hạ không ít giường cột nước nhà đấy ạ. Đúng, bệ hạ xem này, Trạng Nguyên, Trương Đức Mậu năm ngoái, văn chương viết cực kỳ xuất sắc, còn có Lý Thừa Ân năm kia thơ từ đứng đầu kinh thành đấy ạ. Bệ hạ, Tối qua chấm không ngủ không nghỉ xem suốt đêm hồ sơ khoa cử. Văn chương của Trương Đức Mậu chẳng ra cái thể thống gì, còn thơ từ của Lý Thừa Ân kia toàn là đồ sao chép, vậy mà bọn chúng đều nhờ các ngươi tiến cử mới trúng tuyển. Các ngươi gọi thế này là nhân tài sao? Tốt lắm. Đã vậy các ngươi thấy chế độ tiến cử không có vấn đề gì vậy thì truyền chỉ dụ của chấm tuyên Trương Đức Mậu, Lý Thừa Ân lên điện hôm nay chấm sẽ ở ngay tại điện Thái Cực này, đích thân khảo hạch hai vị đại tài tử này. Lâm phong ngọn lửa này của ngươi châm rất tốt. Hôm nay chấm sẽ mượn tay ngươi để nhổ tận gốc những mầm họa trong triều đình này. Hạ thần Trương Đức Mậu khấu kiến bệ hạ. Hạ thần Lý Thừa Ân khấu kiến bệ hạ. Nếu hai vị đều là giường cột nước nhà trong miệng trăm quan, chấm hôm nay sẽ khảo hạch các ngươi. Trương Đức Mậu chấm hỏi ngươi, quan trung năm ngoái thu được bao nhiêu thạch lương thực mỗi mẫu đất, phải nộp bao nhiêu thuế một thôn, lại phải góp bao nhiêu lao dịch? Chuyện này bẩm bệ hạ. Lương thực quan trung đại khái có vài vạn thạch, thuế thu tính theo đầu người. Đại khái, đây chính là thực vụ của ngươi sao? Ngay cả thuế khóa lao dịch cũng không hiểu ngươi lấy cái gì để cai trị một phương. Lý Thừa Ân chấm hỏi ngươi, hai nhà trong thôn tranh giành ranh giới ngươi nên phân xử thế nào? Kẻ trộm bò có phải đều đánh 50 đại bản không? Nếu gặp phải mất mùa bách tính không nộp được lương thực này nên hối thúc hay nên miễn cho bẩm bệ hạ? Tranh chấp ranh giới nên lấy hòa làm quý để họ mỗi người nhường một bước. Kẻ trộm bò không tôn trọng nông nghiệp tất nhiên là phải phạt nặng. Còn về việc mất mùa không nộp được lương quốc khố trống rỗng, tất nhiên là nên hối thúc nộp đủ số còn thiếu để sung vào quốc khố. Hay cho một câu lấy hòa làm quý, hay cho một câu nên hối thúc. Toàn lời nhảm nhí thối tha. Đấy chính là những kẻ mà đám đại thần các ngươi tiến cử cho chấm là kẻ học rộng tài cao sao? Vương Thị Lang triệu thượng thư. Các ngươi hãy giải thích cho rõ ràng xem bệ hạ bớt giận. Văn chương của Trương Đức Mậu đúng là viết rất hoa mỹ, thần chỉ chịu trách nhiệm tiến cử văn tài của hắn không đáp được thực vụ thần. Thần thực sự không biết chuyện này, mà thần cũng vậy bệ hạ. Không biết sao? Chấm thấy các ngươi là biết rõ mà còn giả vờ hồ đồ. Chính các ngươi cấu kết với giám khảo tráo đổi bài thi, đem văn chương của người khác thay bằng tên của Trương Đức Mậu và Lý Thừa Ân, khiến cho những nhân tài thực sự bị trượt bảng vàng. Đây là tội khi quân. bệ hạ thần oan uổng quá. Bệ hạ, chắc chắn là có người hãm hại hạ thần. Chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Đỗ Như Hối đưa bằng chứng ra đây. Năm Trinh Quán thứ 26 Vương Thị, lang bộ lễ nhận của nhà họ Trương, 5.000 lượng bạc sai khiến giám khảo đem bài thi của Trương Đức Mậu tráo đổi với bài thi của sĩ tử họ Triệu, bị đánh trượt ngay tại chỗ. Năm Trinh Quán thứ 27 Triệu Thượng Thư Bộ lại nhận của nhà họ Lý, 100 lượng vàng sai khiến giám khảo đem bài thi của Lý Thừa Ân tráo đổi với bài thi của sĩ tử họ Tôn, bị đánh trượt. Tổng cộng có 7 giám khảo liên quan. Danh sách ở đây. Chứng cứ rành. Dối trên lửa dưới làm loạn triều cương. Người đâu? Lôi hai kẻ này xuống. Tịch thu gia sản, chém đầu cả nhà. Bệ hạ tha mạng, bệ hạ ơi, bệ hạ khai ân. Chấm hỏi lại lần cuối, còn ai phản đối chấm bãi bỏ chế độ tiến cử thiết lập khoa cử mới không? Không ai phản đối. Vậy, chấm tuyên bố. Kể từ hôm nay, khoa cử đại đường sẽ cải cách toàn diện. Thứ nhất, lập tức bãi bỏ chế độ tiến cử của quan lại từ ngũ phẩm trở lên. Phàm là học sĩ đại đường, ta không phân biệt môn đệ, đều có thể tự mình đăng ký dự thi. Thứ hai, bãi bỏ việc chỉ dùng thơ phú để tuyển chọn nhân tài, bổ sung thêm các môn minh, toán, minh pháp, nông chính và các môn thực tiễn khác. Thứ ba, binh bộ chuẩn bị mở thêm khoa thi võ để tuyển chọn tướng tài thống lĩnh quân đội cho đại đường ta.
Thứ tư, tất cả học sĩ trúng tuyển vòng thi, đình sẽ do đích thân, chấm giám sát, kẻ nào còn dám giở trò tráo đổi bài thi thì hai tên họ, Vương, họ Triệu chính là tấm gương cho các ngươi. Bệ hạ, Thánh Minh. Hành động này sẽ mở ra thái bình muôn đời. Thần đẳng lĩnh mệnh. Bệ hạ, Thánh Minh. Bệ hạ, Thánh Minh. Ngô Hoàng vạn tuế vạn tuế vạn vạn tuế. Bệ hạ, nay chính sách khoa cử mới đã định mà nguồn cơn. Đều bắt đầu từ chỗ Lâm trưởng quầy đó. Ngài xem. Có nên ban thưởng thêm cho Lâm trưởng quầy thứ gì đó không thưởng? Đương nhiên phải thưởng. Mấy lời của tên nhóc đó đã giúp chấm nhổ tận gốc vết loét lớn nhất trên triều đình. Chuẩn bị đi, chúng ta đi ngay bây giờ tôn lệnh. Nhưng thưa bệ hạ, trưởng tôn hoàng hậu nhờ thần thưa với ngài rằng bà ấy đã nghe chuyện về Lâm trưởng quầy và rất tò mò về món ngon của Lâm trưởng quầy, nên muốn thần hỏi ngài xem có thể đi cùng để mở mang tầm mắt không. Chấm lại quên mất Quan Âm Tỳ vốn rất thích đồ ăn ngon, vậy thì đưa nàng ấy đi cùng một chuyến đi. Còn nữa, mấy đại thế gia đó chịu thiệt thòi lớn như vậy, chắc chắn sẽ tra ra đầu tiên là Lâm Phong. Ngươi hãy âm thầm cử một đội ngự lâm quân tinh nhuệ bí mật bảo vệ an toàn cho hắn. Nếu có kẻ nào dám đến gây chuyện không cần xin chỉ thị, cứ trực tiếp bắt giữ cho chấm thần lĩnh mệnh. Lâm Phong à Lâm Phong, chấm đã dựng sẵn sân khấu cho ngươi rồi. Trong bụng ngươi, rốt cuộc còn bao nhiêu kỳ mưu trị, quốc an bang nữa đây. Đừng để chấm thất vọng đấy. Bệ hạ, đây chính là cửa tiệm của vị kỳ nhân mà người nói sao? Trông có vẻ hơi quá đơn sơ nhỉ? Quan Âm Tỳ, nàng thì biết gì chứ? Thế này mới gọi là đại ẩn ẩn ư thì. Đến đây nào. Chấm đưa nàng đi nếm thử tay nghề của tiểu tử Lâm Phong đó. Ồ, lão Lý. Được đấy. Mấy ngày không gặp lừa đâu được vị phu nhân xinh đẹp thế này vậy. Lâm lão đệ vị này đúng là nội tử của ta. Lâm trưởng quỹ nói chuyện quả nhiên thú vị, hèn chi phu quân nhà ta cứ chạy đến chỗ huynh suốt. Hóa ra là tẩu tử mau ngồi đi lão Lý, hôm nay nhất định phải làm vài món thật ra trò, không thể để tẩu tử chịu thiệt được. Tẩu tử, tôi nói cho tẩu nghe lão Lý này keo kiệt lắm, lần nào đến chỗ tôi cũng ăn trực uống trực. Tẩu ở nhà phải nắm thật chắc quyền hành tài chính và quản thúc ông ấy cho kỹ. Ồ, còn có chuyện này sao? Bệ hạ. Phu quân lời Lâm trưởng quỹ nói có thật không? Lâm lão đệ chú em lại đổ oan cho người tốt rồi ta quỵt tiền rượu của chú bao giờ chưa? Ngoài giòn trong mềm, thơm nức cả miệng tay nghề của Lâm trưởng quỹ, quả nhiên phi phàm. Chuyện đó là đương nhiên cả đại đường. Chỉ có 102. Lâm lão đệ, những tệ đoan của khoa cử mà lần trước chú nhắc tới Thánh thượng đương triều đã nghe thấy rồi. Triều đình gần đây đang hành động quyết liệt, đã bãi bỏ chế độ tiến cử, rồi chẳng phải Thánh thượng cảm thấy chú lập công lớn nên lại nhờ ta mang chút đồ đến cho chú sao? Lại nữa à Lâm, lão đệ đừng bận tâm, mấy thứ đó vội. Thánh thượng tuy đã sửa đổi chế độ nhưng vẫn cảm thấy khi thực hiện vẫn còn vài lỗ hổng, không biết chú có thể chỉ điểm thêm vài câu, không để ta còn về lĩnh thưởng. Lão Lý, ông cũng không đến nỗi ngốc cải cách này. Tuy tốt, nhưng các ông đã quên mất một điểm cốt lõi nhất. Con em hàn môn đến mặt chữ còn chẳng biết mấy thì lấy gì mà đấu lại các thế gia. Vậy phải làm sao mới được? Mở học đường. Nhưng việc đó cần một lượng tiền bạc khổng lồ, quốc khố đại đường hiện giờ vì cứu trợ thiên tai đã cạn kiệt lắm rồi, lấy đâu ra tài lực để duy trì việc học trên cả nước. Suy nghĩ thoáng ra chút đi. Thứ nhất, địa điểm không đủ thì hãy dọn dẹp các đền chùa từ đường, ở các nơi lấy phòng trống ra mà cải tạo. Thứ hai, không có tiền mua giấy bút thì trải khay cát ở trong sân. Mỗi người một cành cây nhỏ luyện chữ trên đống cát. Thứ ba, không có thầy dạy thì để những tú tài có công danh nhưng chưa có chức vị đi dạy, miễn các loại thuế tạp cho họ. Hay quá, dùng khay cát thay giấy, dùng từ đường làm phòng học, đây đúng là diệu kế thần sầu hàn môn đại đường có cứu rồi Lâm lão đệ. Cái đầu này của chú rốt cuộc là làm bằng gì thế? Chuyện thường thôi, đừng quá kinh ngạc. Mau ăn đi, thức ăn nguội là không ngon đâu. Đáng chết, kỳ tài như thế này, nếu chỉ để cậu ta mở quán ăn đúng là phí của trời. Chấm bất kể dùng cách gì cũng nhất định phải để cậu ta vào chiều. Lâm trưởng quầy ngài có tài năng kinh bang tế thế này mà lại thu mình trong cái tiệm nhỏ này, chẳng phải quá đáng tiếc sao? Ôi trời, Lý phu nhân hết lão Lý rồi đến lão Đỗ, khuyên giờ lại đến lượt bà khuyên tôi rồi. Hơn nữa làm quan có gì tốt đâu. Dậy sớm hơn gà, ngủ muộn hơn chó. Làm tốt thì bị đồng nghiệp ghen ghét, hãm hại làm không tốt thì bị cấp trên mắng. Tôi ham hố gì chứ? Triều đình đang lúc cần người, với lại chẳng lẽ ngài chưa từng nghĩ đến việc làm rạng danh tổ tiên, lưu danh sử sách sao? Lưu danh sử sách cái gì càng thảm hơn ấy chứ.
Sao lại nói vậy? Lưu danh sử sách chính là bị người ta nghiên cứu lui, biết đâu mấy trăm năm sau đến cái mộ cũng bị hậu thế đào lên đem đi triển lãm bán vé đấy. Hi hi, tôi chỉ muốn yên ổn kiếm chút tiền lẻ mỗi ngày, ngủ đến lúc tự tỉnh, sống những ngày tự tại như thần tiên thôi. Thôi được rồi, mỗi người một chí hướng, hôm nay không ép ngài nữa. Tay nghề và kiến thức của Lâm trưởng quầy hôm nay đúng là khiến tôi được mở mang tầm mắt, xin cáo từ. Lý phu nhân đi thong thả lão Lý. Lão Đỗ lần sau nhớ mang theo tiền đấy, đừng có hòng ăn trực mãi. Bệ hạ, người này tuy ăn nói không kiêng nể hành sự quái gở, nhưng câu nào cũng trúng tim đen, đúng là một kỳ tài hiếm có. Chấm đương nhiên biết, chấm nhất định phải khiến hắn tự nguyện vào triều làm quan cống hiến cho chấm. Bệ hạ nói rất đúng, 3 lần đến Lều Tranh mới thấy rõ thành ý, 1 lần không được thì 2 lần chúng ta đến nhiều lần, lão thần không tin tên Lâm Phong đó có thể mãi không động lòng. Ai, cuối cùng cũng lừa được mấy kẻ cuồng làm quan này đi rồi. Muốn lừa tôi đi làm thuê sao mơ đi. Nạp năng lượng hoàn tất. Đời người rực rỡ hệ thống chính thức kích hoạt. Ha ha ha. Tròn 1 tháng trời rồi bàn tay vàng của tôi cuối cùng cũng đến rồi. Cửa hàng hệ thống đã đồng bộ mở ra. Ký chủ có thể thông qua việc hoàn thành nhiệm vụ hệ thống giao hoặc giải quyết các sự kiện quan trọng để nhận điểm tích lũy hệ thống. Điểm tích lũy có thể dùng trong cửa hàng để đổi lấy các loại kỹ năng, vật phẩm và đặc quyền. Tích lũy đủ điểm còn có thể mở khóa đặc quyền nằm yên tối thượng. Nội dung chi tiết đang chờ mở khóa. Ngoài ra, mỗi khi ký chủ hoàn thành nhiệm vụ thành công hoặc giải quyết sự kiện hệ thống sẽ căn cứ vào độ khó của sự kiện để thưởng điểm thuộc tính cho ký chủ. Điểm thuộc tính có thể dùng để nâng cao 5 thuộc tính sau trí tuệ, thể lực, tinh thần, cảm giác, sức hút. Sau khi thuộc tính được nâng cao, ký chủ sẽ nhận được sự tăng cường vĩnh viễn về tố chất cơ thể và tinh thần. Tăng thuộc tính còn có thể tăng cường vĩnh viễn. Nghĩa là thiếu gia đây sẽ ngày càng thông minh, ngày càng giỏi, đánh đấm ngày càng có sức hút, tích đủ điểm, rồi còn đổi được đặc quyền nằm yên tối thượng nữa. Nhiệm vụ tân thủ đã được ban bố, nội dung nhiệm vụ vào triều làm quan. Yêu cầu ký chủ trong vòng 7 ngày phải có được chức quan chính thức của triều đình đại đường, phần thưởng nhiệm vụ điểm tích lũy hệ thống nhân 100 điểm, thuộc tính nhân 5. Về sau ký chủ giải quyết các cuộc khủng hoảng sự kiện hệ thống sẽ dựa vào tầm ảnh hưởng của sự kiện để tự động kế toán điểm tích lũy và điểm thuộc tính. Cái gì? Vào triều làm quan? Hệ thống khốn khiếp, mày đang chơi tao đấy à? Tôi vừa mới ở trước mặt lão Lý mạnh miệng nói là đánh chết cũng không làm quan. Giờ thì hay rồi. Lời còn chưa dứt, mày đã ép tao đi làm quan vả mặt nhanh quá rồi đấy. Nhưng mà lão Lý đã bị tôi đuổi đi rồi. Giờ tôi mà đi cầu xin ông ấy còn chịu nhận tôi không? Trời ơi, tôi đúng là tạo nghiệp mà. Làm sao đây, chỉ còn có 7 ngày khoa cử, mỗi năm chỉ có 1 lần, đợi thi xong thì mọi chuyện đã muộn rồi. Còn về những con đường khác, tôi chỉ là một đầu bếp từ nơi khác đến, biết đi đâu mà kiếm chức quan đây. Chẳng lẽ thật sự phải đi cầu xin anh Lý? Nhưng mà vừa nãy mình đã nói năng mạnh miệng như vậy, giờ lại đi cầu xin họ cái mặt mũi này còn để đâu nữa? Giữ mặt mũi làm gì chứ? Mặt mũi có đổi được gói quà lớn bí ẩn không? Quyết định vậy đi. Anh Lý, xin dừng xe lại. Trưởng quỹ Lâm, sao cậu lại đuổi theo đây? Anh Lý, cái đó cũng không có chuyện gì lớn. Chỉ là gì? Chỉ là chuyện vừa nãy ở trong tiệm anh đã nói về việc làm quan đó, chúng ta có thể thương lượng lại một chút không? Tên nhóc này, vừa nãy còn tỏ vẻ coi công danh như rác rưởi. Đúng là đồ cứng đầu, sao mới chớp mắt một cái đã tự mình tìm đến rồi, thú vị đấy. Sao thế, nghĩ thông suốt rồi à? Không còn muốn mỗi ngày ngủ đến khi tự tỉnh đếm tiền đến mức mỏi như tay nữa sao? Nghĩ thông rồi, hoàn toàn thông suốt rồi. Tôi muốn thử xem có cơ hội nào lưu danh sử sách không? Nhưng cậu ngay cả khoa cử cũng chưa từng tham gia, chẳng phải vừa nãy còn nói khoa cử chỉ còn là cái danh hão thôi sao? Quy định là chết người là sống mà. Tôi đúng là chưa từng tham gia khoa cử. Nhưng anh Lý chẳng phải anh quen biết rộng sao? Anh xem có thể giúp tôi sắp xếp một chức quan nhỏ nào đó không? Trưởng quỹ, Lâm việc vào triều, làm quan không phải trò đùa đâu. Chức quan của triều đình đâu phải nói cho là cho được. Anh Đỗ, vừa nãy các anh chẳng phải nói là có cách sao? Giúp tôi một tay đi, sau này các anh đến tiệm tôi dùng bữa sẽ được miễn phí mãi mãi. Chuyện này vào triều làm quan không phải chuyện nhỏ, cậu cứ về đợi tin đi. Khi nào có manh mối tôi sẽ bảo anh Đỗ đi tìm cậu. Đa tạ anh Lý, sau này nếu có chỗ nào cần đến người anh em này, tôi sẵn sàng nhảy vào dầu sôi lửa bỏng.
7 ngày thôi đấy anh Lý. Tôi trông cậy cả vào anh đó. Lâm trưởng quỹ, chuyện làm quan đã lo xong rồi. Giờ hãy theo tôi vào cung Diện Thánh. Hả? Chuyện nói tối qua á? Thế là xong rồi sao? Mối quan hệ của lão Lý này cũng ghê gớm quá nhỉ? Lý đại nhân ở trong triều có quan hệ rất rộng. Chuyện này chẳng là gì đâu. Mau đi thôi, đừng để lỡ giờ lành. Tôi sắp được gặp hoàng thượng sao? Đương nhiên rồi, đã vào triều làm quan, sao có thể không gặp bệ hạ chứ? Lâm trưởng quỹ, tôi phải dặn anh một câu này. Khi gặp bệ hạ nhất định phải thu lại cái tính tùy tiện đó của anh, không được ăn nói bừa bãi nữa đâu. Yên tâm, tôi tự biết chừng mực. Lão Lý, rốt cuộc ông làm quan to thế nào vậy? Đến cả chuyện vào cung Diện Thánh cũng có thể tùy ý sắp xếp. Không lẽ ông là người tâm phúc bên cạnh hoàng thượng đấy chứ? Đến nơi anh sẽ biết thôi. Nhắc mới nhớ, anh muốn làm quan gì? Hoa muốn làm quan gì mà cũng tự mình quyết định được sao? Lão Lý, quyền lực của ông cũng lớn quá rồi đấy. Đã là người nhà thì không nói lời khách sáo. Tôi chắc chắn là muốn làm quan to rồi. Tốt nhất là dưới một người trên vạn người ấy. Nhưng mà lão Lý này ông cũng đừng áp lực quá. Cứ cố hết sức là được. Nếu ông thực sự không sắp xếp được chức quan to thì kiếm cho tôi một chức quan nhỏ. Nhàn hạ tôi cũng không thành vấn đề. Tên nhóc này lại dám nghĩ thực lực của bệ hạ không đủ sao? Lát nữa sẽ có lúc anh phải há hốc mồm kinh ngạc cho xem. Được, không vấn đề gì. Tôi sẽ cố hết sức sắp xếp cho anh. Lão Đỗ, sao không khí ở đây đáng sợ thế? Có phải chúng ta phải đứng đây đợi hoàng thượng đến không? Bệ hạ giá đáo. Thần khấu kiến bệ hạ. Lão Lý, ông điên rồi sao? Mau quay lại đây. Các ái khanh bình thân. Bệ hạ có chỉ tuyên Lâm Phong vào điện. Lâm trưởng quỹ đừng ngẩn ra đó nữa. Mau hành lễ với bệ hạ đi. Thần, thảo dân không thần Lâm Phong, tham kiến. Bệ hạ Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Lâm ái khanh bình thân đi. Bệ hạ, thôi xong rồi. Lão Đỗ đứng đó trông như cột trụ Định Hải vậy. Đúng là tể tướng thật rồi. Vậy mà trước đây mình còn vỗ vai lão Lý, lại còn bảo ông ấy keo kiệt, khả năng chịu áp lực kém. Có khi nào mình nên chọn một bãi tha ma nào phong thủy tốt chút không? Đỗ tướng hôm nay lại đích thân đi đón tiểu tử này. Đây rốt cuộc là công tử nhà nào? Hư, nhìn cái bộ dạng rụt rè đó xem chẳng giống hậu duệ danh môn chút nào. Đỗ tướng đúng thật là tể tướng. Ông trời ơi, ông trêu con à? Lâm Phong không ngờ tới đúng không? Trẫm chính là hoàng đế của đại đường này. Bẩm bệ hạ, quả thực là thật sự không ngờ tới. Bệ hạ, anh Tư bừng bừng long khí hộ thể trước kia, thần đúng là mắt mù mới, không nhận ra chân long thiên tử. Tiếng cười của lão Lý, sao mà nghe sởn gai ốc thế này? Không lẽ ông ấy muốn tâng bốc mình lên cao trước, rồi sau đó mới trị tội? Khi quân phạm thượng lôi mình ra ngoài chém đầu đấy chứ. Các ái khanh, trẫm hôm nay muốn giới thiệu với các khanh một vị kỳ nhân. Người này tuy không ở chốn triều đình nhưng lại thấu hiểu đại thế thiên hạ. Mấy ngày trước phương pháp trị nạn châu chấu thần kỳ đó cùng với những sách lược cải cách khoa cử khiến các khanh phải hổ thẹn đều là do một tay Lâm Phong viết ra. Bệ hạ, vị tiểu hữu này chính là cao nhân đó sao? Bệ hạ trị nạn châu chấu có lẽ là trùng hợp, nhưng khoa cử là căn bản của quốc gia tiểu tử này. Miệng còn hôi sữa, sao dám lạm bản quốc sách? Sách lược Lâm Phong dâng lên đã giải quyết nạn đói cho hàng chục vạn bá tánh vùng quan nội, lại càng chỉ ra cho trẫm một con đường mới để tuyển chọn hiền tài, đâu đến lượt các khanh bàn ra tán vào. Truyền chỉ dụ của trẫm, Lâm Phong dâng kế có công đức tài vẹn toàn, phong Lâm Phong làm ngự sử trung thừa ban quan hàm tứ phẩm. Muôn tâu bệ hạ, vạn lần không nên. Ngự sử trung thừa là trọng thần của triều đình, giám sát bách quan phẩm hàm tứ phẩm. Người này chưa từng vào triều, dựa vào cái gì mà một bước lên mây? Đúng vậy thưa bệ hạ, thần mài kinh nấu sử 30 năm, làm quan suốt 20 năm mới leo lên được vị trí ngày hôm nay. Hắn chỉ là một tên nhóc miệng còn hôi sữa, dựa vào cái gì chứ? Lâm Phong, bản quan hỏi ngươi, tổ tiên ngươi là ai, bái đại nho nào làm thầy?
Trước đây từng nhậm chức ở đâu, lập được công danh gì? Thưa vị đại nhân đây, tổ tiên tôi đều là nông dân, chẳng bái vị đại nho nào làm thầy cả. Còn về công danh tôi chưa từng tham gia khoa cử. Trước ngày hôm qua tôi vẫn còn ở trên đại lộ Trường An mở một quán ăn nhỏ. Bệ hạ, người nghe xem. Một tên đầu bếp đầy mùi dầu mỡ như hắn mà lại đòi quản lý những người đèn sách thánh hiền như chúng thần sao? Đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Đủ rồi. Các khanh chỉ thấy hắn là một tên đầu bếp mà không thấy được hiệu quả kỳ diệu của việc trị nạn châu chấu, không thấy được sự nhìn xa trông rộng trong việc cải cách khoa cử của hắn. Chấm hỏi các khanh, nếu không có Lâm Phong thì con đường sống của hàng vạn bách tính tại quan nội đạo nằm ở đâu? Các khanh có ai bì được với hắn không? Muôn tâu bệ hạ, vi thần cho rằng nếu Lâm đại nhân đã có tài năng xuất chúng chi bằng, cứ để thực tế chứng minh. Nay vùng Tây Bắc đại hạn mất trắng, mùa màng, triều đình đã phát mấy đợt cứu trợ nhưng vẫn không thấy hiệu quả. Nếu Lâm đại nhân có thể đưa ra một phương án cứu trợ thực sự khả thi ngay tại chỗ thì chúng thần mới tâm phục khẩu phục. Cứu trợ thiên tai không giống như nấu ăn đâu. Một kẻ mở quán ăn như hắn e là đến bản đồ còn không xem hiểu ấy chứ. Bản đồ. Đúng vậy. Hắn mà nói được 3 câu liên quan đến việc dân chính thì coi như tôi thua. Cứu trợ Tây Bắc sao? Đám cáo già này quả nhiên đang đào hố mình. Mình thì hiểu cái quái gì chứ? Đinh, nhiệm vụ tân thủ vào triều làm quan đã hoàn thành. Thưởng 100 điểm tích lũy hệ thống 5 điểm thuộc tính đã được cộng vào tài khoản. Số dư tích lũy hiện tại 105 điểm thuộc tính. Phải mau chóng phân bổ thôi. Thêm 3 điểm vào trí tuệ trước. Giải quyết phương án cứu trợ phải dùng đến não. Thêm 2 điểm vào thân thiện. Chút nữa thuyết phục đám đại thần này sẽ cần đến đinh. Phân bổ thuộc tính hoàn tất. Trí tuệ 3, thân thiện 2, thuộc tính hiện tại. Trí tuệ 83, thể lực 70, tinh thần 65, nhận thức 68, thân thiện 72. Điểm thuộc tính còn lại không. Đúng rồi, cửa hàng. Mình phải tìm thứ gì đó trong cửa hàng có thể đối phó với tình hình trước mắt. Công trình thủy lợi chính là nó. Tiêu tốn 80 điểm tích lũy hệ thống đổi lấy sổ tay thực hành công trình thủy lợi. Thành công, điểm tích lũy còn lại 20. Nếu các vị đại nhân đã muốn xem tôi trổ tài đến thế, vậy thì nan đề cứu trợ này tôi nhận. Được, nếu Lâm đại nhân đã tự tin như vậy, vậy chúng thần xin rửa tai lắng nghe cao kiến cứu trợ thiên tai của ngài. Tên nhóc này bình thường tuy thông minh nhưng đây lại liên quan đến hàng chục vạn sinh mạng bách tính trong đại cục cứu trợ. Nếu không trả lời được, chấm hôm nay muốn bảo vệ hắn cũng khó. Mượn bút mực dùng một chút. Sách lược cứu trợ nói trắng ra, chẳng qua chỉ có 4 chữ khai nguồn tiết lưu. Hừ, lão phu còn tưởng có kỳ sách gì. 4 chữ khai nguồn tiết lưu này đứa trẻ 3 tuổi cũng hiểu. Trước tiên nói về khai nguồn. Điều lương từ Giang Nam theo đường thủy đi thẳng lên phía Bắc. Đến Biển Châu thì chia làm 3 đường bộ dọc đường, cứ mỗi 100 dặm đặt một kho lương. Các người xem, đây là bản đồ lộ trình và các điểm điều phối kho lương các nơi. Cái này lộ trình này vẽ quá chính xác rồi. Thậm chí có thể so với bản đồ địa lý chi tiết nhất của triều đình. Một kẻ chưa từng làm quan như hắn sao có thể biết được. Từ Giang Nam đến Biện Châu, đi đường thủy Biện Châu đến Quan Trung, chia 3 đường bộ, vừa tiết kiệm thời gian, vừa đỡ tốn sức. Vô lý nhất là hắn lại chọn đi một con đường mà chỉ người địa phương mới biết đường thủy tắt cực ngắn. Khai nguồn nói xong rồi, tiếp theo nói về tiết lưu. Lương thực vận chuyển xuống rồi làm sao để đảm bảo không bị cấp dưới tham ô. Rất đơn giản, phái Khâm Sai hử. Triều đình tự có pháp độ, dĩ nhiên là phái Khâm Sai tuần tra. Đây tính là ý tưởng mới mẻ gì chứ? Khâm Sai mà ta nói là đồng thời phái 3 nhóm Khâm Sai vi hành. 3 nhóm Khâm Sai này không hề biết đến sự tồn tại của nhau, chia làm 3 đường đi xuống. Cuối cùng, tập hợp thông tin để đối soát. Chỉ cần có một chỗ không khớp là chứng tỏ quan viên bên dưới có vấn đề. Phàm là kẻ bị phát hiện bớt xén lương cứu trợ, bất kể chức vụ lớn nhỏ, đều tiền trảm hậu tấu. 3 nhóm Khâm Sai không biết nhau. Cách này quá tuyệt rồi. Muốn giấu cũng không tài nào giấu được. Cuối cùng mọi người hãy xem bản sơ đồ guồng nước đơn giản này. Guồng nước này không cần sắt thép, chỉ dùng gỗ và tre là có thể làm được, chi phí chưa tới 1 quán tiền. Bất kỳ nông dân nào cũng tự làm. Được đặt ở bên bờ sông dòng nước sẽ làm quay guồng nước. Nước sẽ tự động chảy vào những cánh đồng khô hạn. Guồng nước này tinh xảo vô cùng, vậy mà mô hình chỉ nhỏ bằng lòng bàn tay, nông dân có thể tự mình lấy vật liệu tại chỗ để chế tạo. Nếu được nhân rộng ra, hạn hán ở Tây Bắc có thể giảm bớt hơn nửa đấy. Cái này, đây mới thực sự là thứ lợi quốc lợi dân. Lâm đại nhân thật là đại tài. Đại nhân, người này hình như có bản lĩnh thật. Câm miệng. Chư vị đại nhân khai nguồn tiết lưu phòng tham nhũng tận gốc. Phương án của kẻ đầu bếp như ta, các vị thấy có vừa mắt không? Ha, khai nguồn tiết lưu hay lắm, lấy công thay cứu trợ hay lắm Lâm Phong. Ngươi thật sự chẳng nể mặt chút nào cho đám lão thần này của trẫm. Giờ còn ai không phục nữa không? Còn ai thấy chức ngự sử trung thừa mà trẫm sắc phong này là đức không xứng với vị? Thần và các vị tâm phục khẩu phục, bệ hạ thánh minh, Lâm đại nhân thánh minh. Tốt.
Truyền chỉ dụ của trẫm phong Lâm Phong làm ngự sử trung thừa ban hàm tứ phẩm, có hiệu lực ngay lập tức. Thần lĩnh chỉ. Trẫm tuyên bố việc cứu trợ Tây Bắc lần này do Lâm Phong chủ trì, hộ bộ dốc sức phối hợp. Mọi việc điều động tiền lương phải có chữ ký của Lâm Phong mới được thông qua. Thần lĩnh chỉ bãi triều. Tình, chúc mừng ký chủ giải quyết thành công. Sự kiện, thử thách cứu trợ. Nhận được điểm tích lũy hệ thống. Nhân 150 điểm, thuộc tính nhân 8. Số dư tích lũy hiện tại, 170. 8 điểm thuộc tính. Lần này cộng vào đâu đây? Thể lực phải theo kịp mới được. Sau này chạy đôn chạy đáo, làm việc không thể để mệt lử được. Cảm giác cũng phải cộng thêm, biết nhìn sắc mặt mới ít chịu thiệt tinh. Phân bổ thuộc tính hoàn tất. Thể lực cộng 4. Cảm giác cộng 4. Thuộc tính hiện tại, trí tuệ 83, thể lực 74, tinh thần lực 65, cảm giác 72, thân thiện 72. Điểm thuộc tính còn lại, không 170, điểm 8 điểm thuộc tính. Dùng 80 điểm tích lũy, đổi lấy sổ tay thủy lợi. Lời dòng 90 điểm. Lại còn được tăng không 13 điểm thuộc tính vụ làm ăn này hơi thật. Cứ đà tích lũy này ngày nằm không mà vẫn mạnh lên không còn xa nữa. Thật không ngờ Lâm Phong tôi đây cũng có ngày được làm đại quan tứ phẩm lão Lý. À, lão Lý cái đùi này của ngài đủ to đấy. Lâm đại nhân xin dừng bước. Ồ, lão Đỗ không đúng. Đỗ tướng ngài đi đứng chẳng có tiếng động gì cả, làm tôi giật cả mình. Lâm đại nhân, bệ hạ hôm nay đã gạt đi mọi lời phản đối phong ngài làm trung thừa, là đặt rất nhiều kỳ vọng vào ngài. Nhưng ngài cần biết rằng, trên triều đình này các thế gia đại tộc gốc rễ rất sâu. Ngài đã cắt đứt đường tài lộc và danh tiếng của họ, họ tuyệt đối sẽ không để yên đâu từ nay về sau. Ngài nhất định phải vạn phần cẩn trọng. Đỗ tướng yên tâm, tôi hiểu mà. Lâm đại nhân xin dừng bước, bệ hạ triệu kiến ngài tại ngự thư phòng. Lâm Phong, ngươi quả nhiên không làm trẫm thất vọng. Hôm nay ở trên điện những lý luận cao siêu về việc tăng thu giảm chi đó thật sự đã giúp trẫm trút được một cơn giận dữ. Bệ hạ quá khen rồi, đều là nhờ bệ hạ ưu ái. Ha ha ha, được rồi, ở đây không có người ngoài ngồi đi, cứ như lúc ở trong tiệm trước kia là được. Lão Lý đây là ngài nói đây nhá. Nếu sau này ngài lại trị tội đại bất kính với tôi, thì tôi không nhận đâu. Ha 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 ha, phải thế chứ. Lão Lý, cách gọi này trẫm nghe thấy rất thân thiết, đùa thì đùa vậy thôi. Lâm Phong biểu hiện hôm nay của ngươi trẫm rất hài lòng. Nhưng đống hỗn độn của đại đường không chỉ có một đâu ngoài hạn hán ở Tây Bắc. Chuyện đồng cỏ quan trung cũng khiến trẫm đau đầu không thôi. Lão Lý ý ngài là? Hay, đồng cỏ quan trung thoái hóa liên miên, đất đai hoang vu, châu bò cừu chết bệnh hàng loạt. Hộ bộ nói là do công bộ không tu sửa thủy lợi, công bộ lại bảo là do hộ bộ quản lý kém. Giờ đây ngày tháng của bách tính khổ không thấu. Chuyện này ngươi thấy sao? Sổ tay chăn nuôi gia súc. Mình nhớ là thứ này trong thương thành chỉ cần 60 điểm tích lũy là đổi được. Tiêu tốn 60 điểm tích lũy hệ thống, đổi sổ tay chăn nuôi gia súc thành công. Điểm tích lũy còn lại 110. Chuyện này nghe thì có vẻ khó, thực ra không khó lắm. Tôi có thể giải quyết, nhưng tôi phải đích thân tới Quan Trung đi thực địa một chuyến. Tốt, trẫm chờ mỗi câu này của ngươi. Chuyện này ngày mai trẫm sẽ đưa ra bản luận công khai trên triều đình. Đến lúc đó đám lão thần kia chắc chắn sẽ thuận nước đẩy thuyền ném củ khoai nóng này sang cho ngươi. Lâm Phong, ngươi cho trẫm một câu chắc chắn đi, ngươi thực sự có nắm chắc không? Đừng để đến lúc đó lại ngã ngựa ở Quan Trung, trẫm muốn bảo vệ ngươi cũng khó. Lão Lý ngài cũng không xem tôi là ai chứ. Đất qua tay Lâm Phong tôi cỏ có thể mọc cao 3 thước, cừu có thể lớn như con bò. Có chí khí. Trẫm sẽ ở Trường An đợi tin tốt của ngươi. Các chuyện vặt vãnh khác đều đã bàn xong rồi. Giờ chúng ta hãy bàn về đồng cỏ Quan Trung. Chuyện này đã bị gác lại 3 năm rồi. Chẳng lẽ văn võ bá quan đại đường ngay cả một phương án cũng không đưa ra nổi sao? Bệ hạ xin bớt giận. Đồng cỏ này thoái hóa là do đất đai cạn kiệt. Gia súc sống chết lại càng là việc nông nghiệp chăn nuôi, thực sự không nằm trong phạm vi chức trách của bộ công chúng thần. Bệ hạ theo ý thần đây là ý trời. Quan Trung hạn hán liên miên, ông trời giáng tội sức người không thể xoay chuyển được. Ý trời? Cứ đổ cho ý trời là xong hết mọi chuyện sao? Bộ hộ đùn cho bộ công đùn cho bộ lễ, các khanh hưởng bổng lộc triều đình là để đến điện thái cực này đá bóng trách nhiệm sao?
Bệ hạ bớt giận. Chúng thần quả thực ngu muội, nhưng chẳng phải triều đình ta mới có một vị Lâm đại nhân thần thông quảng đại sao? Phải đó. Lâm đại nhân tài cao bát đấu chút chuyện còn con ở đồng cỏ Quan Trung, chắc chắn không thành vấn đề. Lũ cáo già này đấu không lại mình là muốn dùng mớ hỗn độn này để hại mình đây. Cũng may lão Lý hôm qua đã tiết lộ trước cho mình rồi. Các vị đại nhân, không cần vội vàng vứt củ khoai nóng bỏng tay này. Ra ngoài đâu? Lâm đại nhân ý ngài là sao? Thú thật với các vị, chuyện đồng cỏ Quan Trung thoái hóa, trâu bò chết hàng loạt. Hôm qua, bệ hạ đã ở ngự thư phòng nói rõ chi tiết với tôi rồi. Tôi đã chủ động nhận nhiệm vụ này. Vài ngày tới tôi sẽ đích thân đến đồng cỏ Quan Trung để khảo sát thực tế. Không quá 1 tháng, chắc chắn sẽ đưa ra được phương án giải quyết triệt để cuộc khủng hoảng chăn nuôi ở Quan Trung. 1 tháng Lâm đại nhân, vấn đề mấy năm nay chúng tôi không giải quyết được mà ngài chỉ cần 1 tháng sao? Các người mấy năm không giải quyết được là vì các ngươi bất tài. Một lũ ăn hại. Một lũ cẩu hủ. Đợi tiểu gia ta đem kỹ thuật chăn nuôi hiện đại ra đây nhất định sẽ tát vỡ mặt các ngươi thêm một lần nữa. Tiểu nhị mang theo ít gia vị nữa. Đi xa thế này không thể để cái bụng chịu thiệt được. Trưởng quầy, nghe nói Quan Trung giờ đang loạn lắm. Chúng ta cứ thế mà đi, liệu có nguy hiểm không? Lâm lão để hành lý thu xếp đến đâu rồi? Lão bệ hạ sao ngài lại đích thân tới đây? Vi hành thôi, cứ gọi ta là lão Lý được rồi. Chuyện Quan Trung Văn Võ bá quan đều bó tay. Lần này thực sự vất vả cho cậu rồi. Lão Lý yên tâm, tôi đã nói 1 tháng là giải quyết xong, tuyệt đối không kéo dài sang tháng sau. Cậu có lòng tin như vậy trẫm thấy rất an lòng. Nhưng Quan Trung hẻo lánh thiên tai ắt có loạn lạc. Để đảm bảo an toàn cho cậu, trẫm đặc biệt phái cho cậu một đội tinh nhuệ ngự lâm quân. Mà tướng lĩnh chỉ thể chết bảo vệ Lâm đại nhân chu toàn. Đa tạ bệ hạ đã quan tâm. Lâm Phong, cứ mạnh dạn mà làm. Chỉ cần cậu cứu được gia súc ở Quan Trung, giữ vững nền tảng chăn nuôi của đại đường, ngày cậu bình an trở về, trẫm nhất định sẽ trọng thưởng. Đây chính là thảo nguyên Quan Trung. Đây đâu phải là sa mạc hóa đây. Rõ ràng là sa mạc rồi. Lão bá, chúng tôi là khách qua đường từ Trường An tới. Thảo nguyên Quan Trung này chẳng phải trước kia cỏ cây xanh tốt, sông nước dồi dào sao bây giờ đến một bóng dáng trâu bò, dê cừu cũng chẳng thấy đâu nữa. Còn xanh tốt gì nữa? Hạn hán lớn mấy tháng liền không có lấy một giọt mưa, cỏ cây sớm đã chết khô cả rồi. Cộng thêm mấy năm trước đám quyền quý nhà giàu đó dốc sức khoanh vùng chân thả trâu bò, dê cừu, đến dế cỏ cũng bị gặm sạch sành xanh. Đất đai đang tốt tươi giờ toàn là cát bụi. Nhưng cũng không đến mức không còn sót lại lấy một con gia súc chứ. Ông trời không cho đường sống lại còn giáng xuống dịch bệnh trâu bò, dê cừu. gia súc chết sạch cả rồi. Hiện giờ cả thôn chúng tôi chỉ còn lại ở phía tây thôn nhà lão Vương Mù có một con trâu già thôi. Việc khai hoang gieo mầm của cả thôn năm tới đều trông cậy cả vào nó để giữ mạng đấy. May mà vẫn còn một con trâu. Chỉ cần vượt qua giai đoạn này, nhất định sẽ ổn thôi. Không trụ nổi nữa đâu. Huyện Thái Gia sắp mừng thọ, để nịnh bợ quan lớn từ trên xuống cứ đòi ăn bằng được thịt bò tươi. Vậy mà lại sai người đến cướp của chúng tôi con trâu cứu mạng cuối cùng này. Cái gì? Giết mổ trâu cày. Chính là vi phạm luật pháp đại đường, trọng tội bị nghiêm cấm. Đám quan lại đó đâu có thèm quan tâm luật pháp gì chứ. Ở vùng Quan Trung này lời của bọn chúng chính là vương pháp. Đi thôi, dẫn ta đến nhà lão Vương Mù. Ta muốn xem thử kẻ nào dám động vào con trâu cứu mạng của dân chúng. Đừng cướp trâu của nhà tôi. Ông nội, ông tỉnh lại đi mà. Hỏng rồi. Gì? Lão già này Đúng là nghèo rớt mồng tơi. lục tung cả cái nhà lên mà chỉ có mấy thứ đồng nát này còn dám cản ta dắt trâu đi, đúng là chán sống rồi. Thôi được rồi, đừng nói nhảm nữa. Mau dắt con trâu này về giao nộp cho xong việc. Trả trâu lại cho tôi.
Trả ông nội lại cho tôi. Lũ người xấu các người. Trả ông nội cho tôi. Đồ ăn mày. Cút xéo cho ta. Còn dám làm loạn nữa, ta chém chết cả nhà ngươi luôn đấy. Thằng nhóc danh từ đâu đến, dám xía vào chuyện của ông mày à? Cô bé, nói cho anh biết đi. Có chuyện gì vậy? Ông nội nói, triều đình có lệnh cấm giết trâu bò. Ông nhất quyết không cho. Họ dắt đại hoàng đi. Bọn họ đã đánh chết ông nội rồi. Họ dắt trâu đi làm gì? Họ nói là quan huyện sắp đại thọ, các đại nhân cấp trên muốn ăn thịt bò nên mới đi cướp trâu khắp nơi. Chỉ vì một miếng ăn mà dám đi cướp trâu cày, coi rẻ mạng người. Luật pháp đại đường đã quy định rõ kẻ giết người phải đền mạng, tự ý giết trâu cày lại càng là trọng tội. Các người không biết sao? Vương pháp ư phỉ, ở cái đất Quan Trung này, trên mảnh đất này. Tao chính là vương pháp. Mày là cái thớ gì chứ? Người dám giết quan sai sao? Người chết chắc rồi. Quay về nói với quan huyện của các ngươi. Nợ máu phải trả bằng máu. Lát nữa ta sẽ đích thân đến tìm hắn. Gan to bằng trời đấy. Người cứ đợi đấy cho ta. Quan huyện sẽ không tha cho người đâu. Lâm đại nhân đã nảy ý định giết người. E là lát nữa sẽ có chuyện lớn xảy ra đấy. Bệ hạ đã dặn rồi. Trừ khi vạn bất đắc dĩ, không được ra tay. Cứ quan sát đã. Đừng sợ. Lát nữa ta sẽ thay cháu. Đòi lại công bằng. Chú ơi, chú phải cẩn thận nhé. Bọn họ hung dữ lắm. Dưới bầu trời này đâu chẳng phải đất của vua. Có hung dữ đến đâu cũng phải tuân theo vương pháp. Hay cho cái gọi là huyện nha vì dân phục vụ, lại khiến bách tính sợ hãi như gặp rắn rết. Ngày hôm nay nếu không lật tung cái chốn này lên ta, thật có lỗi với bách tính vùng Quan Trung. Kẻ nào dám tự tiện xông vào huyện nhá. Tốt lắm. Ngươi chính là kẻ đã giết chết đám quan sai huyện Quan Trung chứ gì. Quan huyện còn chưa tìm ngươi tính sổ, ngươi lại dám tự mình dẫn xác đến đây. Ngươi chính là tên cuồng đồ đã giết thuộc hạ của ta. Người của ông đã đánh chết một ông lão vô tội, còn cướp trâu cày của bách tính, chẳng lẽ không đáng chết sao? Gan chó lớn thật đấy. Hôm nay nếu muốn giết người thì cũng phải do bản quan định đoạt, không đến lượt ngươi ra tay. Lên cho ta. Mở to mắt chó của các người ra. Nhìn cho kỹ vào, đây là cái gì? Thánh chỉ. Nói bậy. Chuyện Đông Cỏ Quan Trung triều đình đã trì hoãn mấy năm, vẫn chưa có kết luận gì. Thánh chỉ này chắc chắn là giả. Mù mắt ngươi rồi. Ngươi bảo Kim Ấn ở đây mà ngươi cũng dám bảo là giả sao? Ta nói nó giả thì nó là giả. Còn đứng ngây ra đó làm gì? Lên cho ta. Hôm nay ai bắt được kẻ này sẽ được thưởng 100 lượng bạc. Ngự lâm quân ở đây, ai dám động đến Lâm đại nhân, dù chỉ một sợi lông giết không tha. Ngự lâm quân, rốt cuộc ngươi là ai? Bệ hạ hạn cho ta 1 tháng giải quyết cuộc khủng hoảng chăn nuôi ở Quan Trung. Ngươi hay thật đấy, tự ý giết mổ trâu bò. Coi rẻ mạng người Lâm đại nhân, lạy ông Lâm xin tha cho tiểu nhân lần này. Tha cho ngươi. Vậy còn người bị các người đánh chết tươi lão già vô tội kia, ai tha cho ông ấy đây? Người đâu? Bắt tên quan cẩu này lại cho ta. Thả ta ra. Bà con cô bác bản quan là ngự sử trung thừa Lâm Phong, phụng mệnh thánh thượng đương triều, đặc biệt đến Quan Trung khảo sát khủng hoảng chăn nuôi. Kể từ hôm nay, kẻ nào còn dám ức hiếp bá tánh, nhũng nhiễu dân lành, thanh đao trong tay bản quan tuyệt đối không nương tay. Tên quan cẩu này chính là kết cục.
Quan Thanh Thiên đây rồi. Ông trời cuối cùng cũng mở mắt rồi. Chú ơi! Cảm ơn chú. Cụ à, công đạo này ta đã đòi lại cho cụ rồi. Đến lúc hành động rồi, là một trận ra trò ở đây thôi. Đại nhân bệ hạ chỉ cho thời gian 1 tháng, vừa xây chuồng vừa nuôi lợn, liệu có kịp không? Yên tâm đi, 1 tháng là quá đủ rồi. Ngươi đi thuê thợ xây chuồng lợn, rồi mua một đợt lợn giống về. Rõ. Đại nhân, có chuyện lớn rồi. Khắp huyện Quan Trung đều không mua được con lợn giống khỏe mạnh nào cả. Đâu đâu cũng đang bùng dịch tả lợn, chỉ còn lại 10 mấy con nhiễm dịch sắp chết đến nơi rồi. Lợn bệnh cũng được, mua hết về cho ta. Đại nhân, dịch tả lợn từ xưa đến nay vốn không có thuốc chữa, mua về là chết chắc trong tay mình đấy. Ta tự có tính toán, ngươi cứ việc đi làm đi. Chút dịch tả lợn này bỏ bèn gì, vài thang thuốc đông y là xong ngay. Lâm đại nhân ngài hồ đồ quá. Dịch tả lợn này căn bản là không chữa được đâu. Lâm đại nhân, lão già này nuôi lợn cả đời, chưa từng thấy con nào bị dịch tả lợn mà còn sống được cả. Nghe lão khuyên một câu, nên thiêu hủy sớm đi. Triệu bá, bà con lối xóm, ta tự có diệu kế. Tiểu nhị mau đến tiệm thuốc chuẩn bị cho ta vôi sống kim ngân hoa với cả liên kiều bản lam căn, rồi bồ công anh hoàng cầm phải đủ liều lượng. Rõ tiểu nhân đi ngay đây. Tách 10 mấy con lợn bệnh này ra nhốt vào chuồng vừa mới xây xong. Mỗi một cái chuồng đều phải ngăn cách riêng biệt. Mau lên, làm theo lời đại nhân nói đi. Đem đống kim ngân hoa này sắc cùng với liên kiều rồi đổ nước thuốc cho lợn bệnh uống. Đại nhân, nó đứng dậy được rồi. Lão sống hơn nửa đời người đây là lần đầu thấy dịch tả lợn mà vẫn chữa khỏi được. Lâm đại nhân đúng là thần nhân. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Kịch hay còn ở phía sau. Lâm đại nhân, rốt cuộc ngài đã dùng tiên pháp gì vậy? Đây không phải tiên pháp mà là y lý. Kim ngân hoa liên kiều bản lam căn vừa hay có thể khắc chế virus dịch tả lợn. Vôi sống có thể tiêu diệt virus đang ẩn náu. Nhưng lão phu vẫn còn một chuyện chưa rõ. Đại nhân phụng mệnh triều đình đến đây chăn nuôi, theo lý mà nói nên ưu tiên nuôi trâu bò dê. Thịt lợn vừa tanh vừa hôi đó là thứ hạng dân mới ăn, thứ không thể lên bàn tiệc được. Ha. Triệu, thúc thịt lợn này tanh hôi không thể trách con lợn được, phải trách mọi người cách nuôi dưỡng không đúng. Tuyệt đối không được cho lợn ăn nước vo gạo hay rau thối, phải cho ăn bã rượu, cám bánh đậu. Những con lợn lớn lên như thế này, thịt sẽ trắng mềm, không hề có mùi tanh. Đàn lợn này theo phương pháp mới của ta nuôi thêm nửa tháng nữa, vừa hay sẽ béo tốt khỏe mạnh. Lúc đó ta sẽ đích thân xuống bếp, mời miễn phí mọi người ăn thịt lợn. Có ngon hay không mọi người cứ nếm thử là biết ngay. Nửa tháng sau sẽ dùng một nồi thịt kho tàu để dạy cho đám người cổ đại các ngươi một bài học. Đúng là nửa tháng trước. Đàn lợn bị dịch sắp chết đó, nếu mà mang ra chợ, bán giá cả so với thịt lợn thường phải đắt hơn gấp đôi là ít. Đó là con lợn nhà tôi, con lợn lông đen đó đây.
Nửa tháng trước nó còn sùi bọt mép. Không đứng dậy nổi nữa. Lâm đại nhân ngài không những cứu sống nó, mà còn nuôi nó khỏe mạnh thế này. Hôm nay đã đến hạn nửa tháng. Tôi đã nói rồi sẽ để mọi người nếm thử thịt lợn nuôi theo phương pháp mới này. Mổ 5 con lợn béo này đi. Nuôi tốt là một chuyện, nhưng cái thịt lợn này Dù sao cũng là loại thịt rẻ tiền. vừa tanh vừa hôi. Thấy thịt lợn khó ăn đó là do các ngươi cách làm trước đây không đúng. Hôm nay tôi sẽ để các ngươi được mở mang tầm mắt. Hôm nay không làm. Các người thèm đến phát khóc, chỉ tôi thua. Trời đất ơi, đây là hương vị thần tiên gì thế này? Thơm quá, thơm nức mũi luôn. Mọi người đừng chen lấn. Xếp hàng đi nào. Ai thấy cũng có phần. Lão già này sống 70 năm rồi, cả đời này chưa từng được ăn miếng thịt nào ngon thế này, tan ngay trong miệng, chẳng có chút mùi tanh nào. Nha nha lại đây. Lâm đại nhân, tại hạ là trưởng quầy của Đức Thắng Lâu trong huyện. Chỗ thịt lợn này ngài nhất định phải bán cho tôi. Đi ra, đi ra. Lâm đại nhân, tôi đến từ Thiên Hương Các ở Phủ Thành. Chỉ cần chỗ thịt lợn này có thể cung cấp quanh năm tôi trả gấp đôi, không gấp 3 giá thị trường. Tôi trả gấp 5. Loại thịt này mà vận chuyển đến Trường An thì đều là bảo vật mà các quan lại quyền quý tranh nhau muốn có. Các vị trưởng quầy đừng vội đấu giá. Cứ nếm thử xem sao. Đừng nói nữa, số lợn đợt này tôi bao trọn hết, gấp 10 lần giá thị trường thanh toán ngay tại chỗ. Gấp 10 lần sao? Vậy miếng vừa rồi, tôi vừa ăn vào miệng, chẳng phải trị giá mấy trăm văn tiền sao? Đây đâu phải là nuôi lợn, đây rõ ràng là nuôi một đàn lợn vàng mà. Lâm đại nhân xin nhận của lão một lạy. Bác Triệu, bác đang làm gì vậy? Lâm đại nhân, Ngài không chỉ cứu đàn lợn này mà còn cứu cả mạng sống của bách tính Quan Trung chúng tôi. Cầu xin đại nhân ban cho tiên pháp. Dạy chúng tôi nuôi loại lợn vàng này. Cầu xin đại nhân chỉ dạy. Chúng tôi muốn theo đại nhân nuôi lợn. Được. Nếu mọi người đã tin tưởng Lâm Phong tôi, vậy tôi sẽ đem cách nuôi lợn làm giàu này dạy cho bà con. Thông gió chuồng trại, tỷ lệ thức ăn và các điểm chính về phòng chống dịch bệnh. Ta đã giảng kỹ hết rồi. Chỉ cần làm theo cách nuôi mới này của ta, không quá nửa năm nhà nhà người người đều có thịt ăn kiếm được tiền. Lâm đại nhân đúng là Bồ Tát sống tái thế mà. đại nhân thư khẩn từ Trường An gửi tới. Lão Lý này thật là coi thường ta quá đi. Còn hỏi ta có muốn gia hạn thêm vài tháng không? Đi thu dọn hành lý mang theo tất cả thành quả thử nghiệm chuẩn bị về kinh. Lâm đại nhân người, hãy ăn trên đường đi. Triệu bá, các vị bà con, đồ này mọi người cứ giữ lấy mà bồi bổ sức khỏe. Chỉ cần mọi người nuôi lợn cho tốt, cuộc sống khấm khá lên, đó chính là sự báo đáp lớn nhất dành cho ta. Xuất phát. Bệ hạ, đã 1 tháng trôi qua rồi vẫn chưa thấy bóng dáng Lâm Phong đâu. E là hắn căn bản không hoàn thành nhiệm vụ nên không dám quay về. Đúng vậy bệ hạ. Trễ thời hạn. Đây là đại tội khi quân phạm thượng. Đủ rồi, tất cả im lặng cho chấm. Thần Lâm Phong tham kiến bệ hạ. Ngươi quả nhiên đã quay về rồi. Lâm Ái Khanh,
Thời hạn 1 tháng ở Quan Trung đã đến, sách lược chăn nuôi lợn tiến triển thế nào rồi? Bẩm bệ hạ, thần không phụ thánh ân, đã bước đầu thấy được hiệu quả. Hoang đường. Lão thần nghe nói Lâm đại nhân ở Quan Trung suốt ngày quanh quẩn bên chuồng lợn, tiêu tốn không biết bao nhiêu ngân lượng của quốc khố, giờ đây tay trắng trở về mà dám nói là có hiệu quả, đây là tội khi quân. Vương đại nhân tận mắt nhìn thấy ta tay trắng trở về sao? Ai mà chẳng biết thịt lợn hôi hám là loại thịt hạng thấp, ngươi không phải đang lừa bịp thì là cái gì? Vậy e là phải làm vương đại nhân thất vọng rồi. Ta không chỉ nuôi sống được, mà còn nuôi được những con lợn béo tốt chưa từng thấy. Bệ hạ, thần đã mang lợn nuôi theo phương pháp mới cùng với lợn thường về hết rồi, đang dừng ở ngoài thành. Xin mời bệ hạ cùng các vị đại nhân rời bước kiểm chứng tại chỗ. Ai biết được, có phải ngươi từ Châu huyện chủ phú nào mua vài con lợn khỏe về để lấp liếm không? Trên tai của những con lợn này đều có đóng quan ấn đặc chế của huyện Nha Quan Trung ngày sinh, phòng dịch, cho ăn đều có ghi chép. Thần còn đặc biệt mang về những con lợn bệnh nuôi theo cách cũ để so sánh, là thật hay giả cứ dắt ra xem là biết ngay. Tốt. Trẫm cũng muốn xem thử lợn nuôi theo phương pháp mới này rốt cuộc có gì khác biệt. Các ái khanh hãy theo trẫm ra ngoài thành. Sự chênh lệch này lại lớn đến thế sao? Bên trái là dùng vôi sống để phòng dịch hỗ trợ bằng canh thuốc kim ngân hoa để trừ bệnh, và dùng bã rượu, cám gạo để nuôi dưỡng kỹ lưỡng theo phương pháp mới. Heo béo tốt, mỡ màng thì đã sao? Thịt heo vừa tanh vừa hôi, đây là quan niệm bao đời nay rồi. Lâm đại nhân, ngài chỉ là một tên đầu bếp, chẳng lẽ lại có thể biến loại thịt hạ đẳng này thành thịt rồng chắc? Vậy thì nếm thử ngay tại đây xem sao là thịt rồng hay là loại thịt rẻ tiền. Thử một miếng là biết ngay. Bệ hạ, thần xin được kiểm chứng thịt ngay tại đây. Nếu thịt heo vẫn tanh hôi khó nuốt thì coi như Lâm Phong lừa dối triều đình. Chấm chuẩn tấu, chấm sẽ tự tay chọn. Vậy thì con này và con này. Bệ hạ, thần đã nói là thịt heo này không ăn được mà. Loại heo nuôi theo cách mới này chẳng hề có mùi hôi thơm nước mũi. Nạc mỡ đan xen quả thực khiến người ta không cưỡng lại được. Cái gì? Vừa tanh vừa dai, cái này khó ăn quá đi mất. Chuyện này không thể nào. Chuồng lợn nuôi theo phương pháp mới rất sạch, sẽ phân tách khô ướt thức ăn dùng cám, bã đậu pha với bã rượu lợn ăn ngon ngủ kỹ. Thịt tự nhiên sẽ săn chắc. Lão đại nhân đã tâm phục khẩu phục chưa? Là lão thần đã trách lầm Lâm đại nhân, lão thần nhận sai. Phạt bổng lộc 3 tháng để làm gương cho kẻ khác. Bệ hạ, đây là những gì thần đã tổng hợp ở Quan Trung bản, chi tiết phương án chăn nuôi từ chọn giống lợn cho đến tỷ lệ thức ăn. Từ phòng chống dịch bệnh cho đến khôi phục đồng cỏ, đều được ghi chép đầy đủ. Trong này, truyền chỉ ý của chấm phương án chăn nuôi này, kể từ hôm nay sẽ được triển khai trên toàn quốc. Lâm Phong được sắc phong làm ngự sử đại phu chính tam phẩm. Ngoài ra còn ban thưởng một phủ đệ ở phía đông thành Trường An. Thần khấu tạ long ân của bệ hạ. Làm quan kiểu gì mà còn mệt hơn lúc tăng ca trước đây vậy chứ? Bao giờ mới có thể thực sự được thong thả đây? Sự kiện chăn nuôi ở Quan Trung đã được giải quyết ổn thỏa. Đang kết toán điểm hệ thống nhân 200 điểm thuộc tính nhân 10. Số dư điểm hiện tại 310. Cảm thấy đầu óc tỉnh táo hơn hẳn. Hệ thống, mở cửa hàng. Hệ thống, đổi lấy kỹ năng bậc thầy may mặc. Đổi thành công tiêu tốn 60 điểm, còn lại 250 điểm. 250 sao? Cái con số này nghe cứ thấy kỳ kỳ thế nào ấy. Phòng đại nhân, ngài bị làm sao vậy? Chẳng phải là vì đứa con gái rượu của ta sao? Mấy hôm trước, ở hội thơ nó bị người ta chê cười vì ăn mặc tuỳnh toàng nên đã khóc mấy trận rồi. Nó cứ cầu xin ta tìm cho một chiếc váy mới thật đẹp. Nhưng đơn hàng của Thượng Phục Cục đã xếp hàng đến tận mấy tháng sau. Các mẫu cao cấp ở tiệm may Trường An cũng bị đặt hết sạch rồi. Phòng đại nhân, thật ra chuyện này... Lâm đại nhân, không lẽ đến chuyện này mà ngài cũng có cách sao?
Cha, rốt cuộc cha đã nghĩ ra cách gì cho con chưa? 3 ngày nữa, con biết đi dự yến tiệc của công chúa. Trường Lạc thế nào đây? Không lẽ con lại phải mặc bộ váy cũ này đi làm trò cười sao? Phòng tướng nếu không chê bộ váy này cứ để tôi làm. Ngươi chính là tên đầu bếp đó sao? Ngự sử Lâm Phong. Ta biết tài nấu nướng của ngươi là nhất, nhưng đây là làm y phục cho nữ nhi. Ngươi chắc còn chưa từng cầm đến cây kim thêu nữa là? Được hay không 3 ngày sau thử là biết ngay. Tôi đảm bảo bộ váy này chắc chắn sẽ khiến tiểu thư trong buổi tiệc tỏa sáng lấn át vạn người. Bổn tiểu thư tin ngươi một lần vậy. 3 ngày sau, ngươi tuyệt đối, đừng để ta phải thất vọng. Lâm lão đệ, đa tạ đệ đã giải vây giúp ta. Ta sẽ lập tức cho người tới Giang Nam, hỏa tốc mang về những bộ y phục thượng hạng nhất. Phòng tướng tôi thật sự định tự tay làm cho cô ấy một bộ. Đệ nói thật đấy à? Chuyện may vá thêu thùa này, đệ làm được thật sao? Phòng tướng cứ yên tâm đi. 3 ngày sau, hãy chờ tin tốt của tôi. Đôi tay này từng cầm muôi lớn, từng cho lợn bệnh ăn đúng là chưa từng cầm kim thêu bao giờ. Nhưng nhờ có kỹ năng bậc thầy may mặc đổi từ hệ thống cộng thêm thẩm mỹ vượt thời đại của một người hiện đại như mình đối phó với những kiểu dáng truyền thống thời. Đường này chẳng phải là sự áp đảo hoàn toàn hay sao? Trước đó phải đi thăm dò thực tế đã. Để xem thành Trường An hiện nay xu hướng thời trang nữ mới nhất rốt cuộc đang ở trình độ nào. Các mẫu nữ phục thời đại đường quanh đi quẩn lại, cũng chỉ có mấy kiểu đó, chẳng có gì mới mẻ cả. Nhưng kết hợp với thẩm mỹ hiện đại và ý tưởng trong đầu tôi, bản vẽ của chiếc váy này đã có rồi. Chọn tiệm này đi. Trông hàng hóa khá đầy đủ. Công tử, mời vào trong tiệm họ Chu. Chúng tôi có đủ loại vải nhất hậu viện có thể may thành đồ ngay, ngài muốn xem gì nào? Lấy sấp vân cẩm màu trắng trang kia cho tôi xem thử. Công tử, thật tinh mắt. Vân cẩm tô hàng loại thượng hạng 30 lượng bạc một sấp, ngài muốn may đồ cho nữ quyến trong phủ sao? Giờ đo kích thước luôn. Tôi sẽ sắp xếp người làm ngay. Vải tôi mua rồi, nhưng mượn phòng làm việc ở hậu viện dùng một chút tôi tự làm. Công tử, không phải lão phu nhiều lời, nhưng loại vân cẩm này rất quý giá. Nếu ngài không dành nghề lỡ tay một kéo làm hỏng, thì 30 lượng bạc coi như đi tong. Dẫn đường đi, vị công tử đó muốn mua vân cẩm của chúng ta bảo là muốn tự tay cắt may. Tôi thấy lại là một công tử nhà giàu rảnh rỗi sinh nông nổi thôi. E là ngay cả cách cầm kéo cũng chẳng thạo đâu. Kỹ năng bậc thầy may mặc kích hoạt. Thôi xong không kẻ vạch mà đã hạ kéo sấp vải này hỏng bét rồi. Đây là đường kéo thần thánh gì thế này? Tay nghề của hắn không có lấy một nhát kéo thừa. Đây đâu phải là thứ người thường có thể cắt được. Lão phu đã cắt may 30 năm rồi, chưa từng thấy thủ pháp nào đáng sợ như vậy, rõ ràng là đã có chuẩn bị từ trước rồi. Trời đất ơi, đường cắt may này kiểu dáng này. Lão phu làm nghề may mặc đã 30 năm. Chưa từng thấy qua. Tay nghề tinh xảo tuyệt luôn thế này. Mới chưa đầy một canh giờ mà. Tiểu thư, chúng ta ra ngoài cũng lâu rồi, ở nhà chắc đang lo lắng lắm, chúng ta mau về thôi. Về cái gì mà về, bản cô nương khó khăn lắm mới được ra ngoài một chuyến thành Trường An này, ta vẫn chưa dạo chơi đủ mà. Phía trước sao mà náo nhiệt thế? Nhiều người vây quanh quá. Không biết có phải là có thứ gì mới lạ hay ho không? Trời đất ơi, trên đời này lại có y phục tuyệt mỹ đến nhường này. Bộ váy này ta lấy rồi. Công tử, bộ váy này tôi cũng muốn ngài ra giá đi. 500 lượng, không 800 lượng. Đi. Đây là được làm ra ngay tại tiệm của tôi mà công tử. Tôi trả 1.000 lượng. Chư vị, các vị trưởng quầy, cảm ơn mọi người đã ưu ái. Nhưng bộ đồ này thật sự không bán. Khoan đã, bộ váy này bổn tiểu thư lấy rồi. Này, bộ váy này của ngươi bao nhiêu tiền? Bất kể bọn họ trả bao nhiêu ta, đều trả gấp đôi. Trường Lạc công chúa điện hạ, thật sự xin lỗi, bộ đồ này không bán. Bổn công chúa mới thế mà đã bị ngươi nhận ra rồi. Ồ, ta nhớ ra rồi. Ngươi chính là Lâm Phong đó. Mẫu hậu ngày nào cũng ở bên tai. Ta khen ngươi nấu ăn ngon. Không ngờ ngay cả quần áo nữ giới ngươi cũng biết làm. Công chúa quá khen rồi. Thần chẳng qua là lúc rảnh rỗi làm cho vui thôi. Đã là ngươi làm cho vui vậy thì bán cho ta đi. Vàng bạc châu báu ngươi cứ việc ra giá. Điện hạ, không phải là vấn đề tiền bạc, bộ đồ này là thần đặc biệt làm cho một người bạn. Bạn bè?
Bạn bè gì chứ mà còn có thể diện lớn hơn cả bổn công chúa. Ta không quan tâm, ta chỉ muốn bộ này. Bệ hạ đã hạ lệnh nhiều lần mệnh quan triều đình không được kinh doanh trái phép thần. Nếu như nhận tiền của người chính là biết luật mà vẫn phạm luật, người không thể trơ mắt nhìn thần bị bệ hạ trị tội chứ. Người. Hừ, Lâm Phong, ngươi cứ đợi đấy cho bổn công chúa. Chuyện này chưa xong đâu. Chuyện gì thế này không biết, tự dưng lại đi đắc tội với trưởng công chúa rồi. Trời ơi đẹp quá đi mất. Nhìn đường kim mũi chỉ và họa tiết văn mây theo chồng lớp này, xem cô mua cái này từ thương nhân Tây Vực nào vậy? Đây là tự tôi làm đấy. Cái gì? Tự cô làm sao? Lâm đại nhân ngài còn biết may đồ nữa sao? So với tay nghề của thượng phục cục, trong cung còn tinh xảo hơn gấp trăm lần. Làm chơi thôi mà mau thay vào thử xem, không phải sắp đi hội thơ sao? Bộ đồ này của tôi là hàng vừa vận chuyển từ Tô Châu, Hàng Châu tới lụa thượng hạng đấy tốn hơn 100 lượng bạc đấy ôi trời. Vẫn là tỷ tỷ có mắt nhìn chất liệu này quả nhiên cực phẩm. Đây là chất liệu gì vậy? Kỹ thuật thêu này, đúng là chưa từng thấy bao giờ đẹp quá. Nếu có thể mặc bộ váy này đệ nhất mỹ nhân thành Trường An, chắc chắn là tôi rồi. Phòng Di Chu, bộ váy này của cô có phải do Lâm Phong làm cho không? Đúng vậy. Công chúa điện hạ sao lại biết? Bản công chúa hôm qua đã tận mắt thấy hắn làm ra, nó định trả giá cao để mua vậy mà hắn còn không thèm bán cho ta. Cái gì? Lâm Phong chẳng phải là vị ngự sử kiêm đầu bếp đang nổi đình, nổi đám ở kinh thành sao? Hắn chẳng phải là kẻ nấu ăn và nuôi lợn sao? Sao có thể làm ra bộ váy đẹp đến mức kinh động lòng người thế này? Đây là Lâm đại nhân đích thân may đo riêng cho tôi đấy. Ngàn vàng không đổi. Mau chuẩn bị xe, tôi phải mang đủ ngân phiếu đi tìm. Lâm đại nhân đặt may váy bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Tôi cũng đi, đừng ai tranh với tôi. Do. Không ổn rồi đám phụ nữ điên này. Nếu tất cả đều chạy đi tìm Lâm Phong, bản công chúa phải xếp hàng, thì đến bao giờ mới tới lượt? Về cung, lập tức về cung, bản công chúa phải đi cầu xin phụ hoàng ngay bây giờ, dù có phải hạ thánh chỉ Lâm Phong cũng phải làm cho ta một bộ trước. Lâm Phong à, mấy chục bản tấu chương này đều là của vương công quý tộc trong kinh thành cầu xin khanh đến may cho nữ quyến nhà họ một bộ y phục. Ngự thư phòng này của trẫm sắp biến thành tiệm may của khanh luôn rồi. Vi thần chỉ là giúp thiên kim của phòng đại nhân tùy tiện may một chiếc váy thôi, cũng không ngờ lại gây ra tiếng vang lớn đến vậy. Phụ hoàng người phải làm chủ cho nhi thần. Gia quyến của đám đại thần đó đều có thể tìm Lâm ngự sử may đồ. Nhi thần là con gái của người Lâm Phong, phải ưu tiên may cho nhi thần một bộ, phải so với bộ của phòng Di Châu, đẹp hơn gấp trăm lần. Ai lệ chất, đừng có làm loạn. Lâm Phong là đại thần tam phẩm của triều đình, sao có thể chuyên môn làm thợ may cho con được? Nhi thần không quan tâm đâu. Nếu phụ hoàng không đồng ý hôm nay, nhi thần sẽ không đi đâu hết. Công chúa điện hạ, chẳng phải vi thần không muốn chỉ là luật pháp triều ta nghiêm minh quan viên không được phép kinh doanh. Nếu chỉ là một hai bộ vi thần coi như là quà tặng, nhưng giờ trăm quan đều đang cầu may. Đồ vi thần nếu thu tiền chính là biết luật mà vẫn phạm luật, còn nếu không thu tiền vi thần, e là sẽ mệt chết bên khung cửi mất. Phụ hoàng, chẳng lẽ chừng là công chúa đường đường như nhi thần, đến một chiếc váy đẹp cũng không xứng được mặc sao? Được rồi, đừng khóc nữa. Trẫm chuẩn tấu là được chứ gì. Lâm Phong, hôm nay trẫm sẽ phá lệ cho khanh đặc cách, cho khanh được mở tiệm may trong thành Trường An, không cần phải bận tâm đến thân phận quan viên nữa. Bệ hạ, chuyện này thế này cũng được sao? Là trời lão, lý này đúng là cưng con gái quá mức rồi. Nhưng mà có thể đường đường chính kiếm tiền vụ này hơi to rồi. Tuyệt quá. Lâm Phong, đây là 1.000 lượng ngân phiếu, bản công chúa đặt trước bộ y phục đầu tiên trong tiệm của ngươi. Nhớ kỹ đấy, phải đẹp lấn át tất cả mọi người. Công chúa yên tâm, vi thần bảo đảm sẽ khiến người trở thành sự hiện diện tỏa sáng nhất thành Trường An. Giấy phép đặc biệt thì lấy được rồi, nhưng nếu phải bắt đầu từ con số không như tuyển người làm mua vải vóc rồi xây tiệm thì có mà đợi đến mùa quýt mệt chết mất. Có cách rồi, trong thành Trường An có biết bao nhiêu ông chủ tiệm may sẵn có. Mình bỏ kỹ thuật và bản vẽ, họ bỏ nhân lực và mặt bằng, mình cứ ngồi yên phía sau nhận hoa hồng. Đây chẳng phải là mô hình nhượng quyền thương hiệu sao? Thưa các vị trưởng quỹ,
Kỹ thuật tôi lo, quần áo sẽ do các nữ công lành nghề của các vị làm lợi nhuận phân chia. Theo đúng khế ước Lâm đại nhân, danh chấn Trường An. Được hợp tác với ngài đó là phúc phận của chúng tôi. Nhanh lên, bộ Nguyệt Bạch Vân Cẩm đó tôi lấy. Bộ này 100 lượng, gói lại cho tôi. Bộ 1.000 lượng kia tôi cũng lấy. Mọi người bình tĩnh chút, đừng chen lấn, ai cũng có phần. Lâm Phong coi như ngươi biết điều bộ này bản công chúa rất hài lòng. Đẹp quá đi. Lâm đại nhân, tôi cũng muốn đặt may phải cùng đẳng cấp với bộ công chúa đang mặc. Chứ vì tiểu thư, cửa hàng thực sự hết hàng rồi. Từ giờ chỉ có thể áp dụng chế độ đặt trước. Mọi người xếp hàng, lấy số đi. Ôi. Nhiều tiểu thư thế ra thế này thì phải đợi đến bao giờ? Vì tiểu thư này, cô đã là số 503 rồi. Chắc phải đợi cả tháng đấy. Hả? Phải đợi lâu thế sao? Để bù đắp cho sự kiên nhẫn của mọi người, hễ ai đặt trước trong hôm nay Lâm mỗ đều tặng một phần quà nhỏ. Đây là mùi hương gì vậy? Thậm chí còn thơm hơn cả túi thơm cực phẩm Tây Vực, tiến cống gấp vạn lần. Đây gọi là nước hoa. Không cần đeo bên mình. Chỉ cần nhỏ một giọt lên cổ tay, hoặc sau tay hương thơm sẽ vương vấn suốt cả ngày. Thật thần kỳ. Lâm đại nhân, nước hoa này bán bao nhiêu tiền? Tôi muốn mua 10 lọ. Tôi mua 20 lọ. Bao nhiêu bạc ngài cứ việc ra giá. Xin lỗi chư vị, nước hoa này là tôi tiện tay làm trong 2 ngày qua, chỉ là quà tặng kèm khi mua quần áo không bán lẻ. Tiếc quá đi mất. Sức mua của phụ nữ dù ở triều đại nào cũng đều đáng sợ như nhau. Lâm đại ca. Lâm đại nhân, lão phu hôm nay đặc biệt dẫn theo tiểu nữ tới tận cửa để bái tạ. Lâm đại nhân, đây là túi thơm, do chính tay Di Châu khâu xin đại nhân nhất định phải nhận lấy. Còn 500 lượng bạc này nữa là tiền công vẽ mẫu cho chiếc váy đó đại nhân nhất định phải nhận cho. Phòng tiểu thư, túi thơm tôi nhận rồi, còn số tiền này thì thôi đi. Tôi và phòng đại nhân vốn là đồng liêu, nếu như nhận tiền của cô là khi phòng đại nhân về sẽ dâng tấu luận tội tôi nhận hối lộ mất. Lâm Phong, lúc nãy Di Châu có nói đơn hàng này đã xếp đến tận hơn 500 người rồi. Cho dù trong tiệm này các tú nương có làm việc ngày đêm là cũng phải mất nửa năm nhỉ? 5 ngày. 5 ngày sao? 5 ngày làm 500 bộ, dù có mời vài chục thợ may lão luyện cũng không kịp đâu. Không cần đến vài chục người. Trong tiệm của tôi, tính cả thảy cũng chỉ có 4 người làm. Lâm Phong, 4 người làm mà 5 ngày làm xong 500 bộ y phục. Chuyện này sao có thể chứ? Trừ phi họ là thần tiên 3 đầu 6 tay. Là thần tiên hay người phàm, phòng đại nhân cứ theo tôi ra hậu viện xem thử là biết ngay. Cái này, đây là máy dệt sao? Tại sao nó lại khác hoàn toàn với những cái lão phu từng thấy? Đây là loại tôi đã cải tiến máy dệt thoi bay. Họ không cần phải thạo toàn bộ kỹ nghệ, một người phụ trách cắt may, một người phụ trách khâu nối, hiệu suất tăng lên không chỉ gấp 100 lần. Kỳ tích. Đúng là thần tích mà Lâm Phong cậu có biết. Điều này có ý nghĩa gì không? Nếu loại máy này được phổ biến khắp đại đường, đến với hàng vạn hộ nông dân, sản lượng vải vóc sẽ tăng gấp 100 lần giá cả, chắc chắn sẽ giảm mạnh. Từ nay về sau, ngay cả những người dân nghèo nhất vùng Quan Trung cũng có thể giữa mùa đông giá rét mặc được một bộ đồ bông tử tế. Việc này không thể chậm trễ đi. Mau theo ta vào cung diện kiến thánh thượng. Chà, váy của con còn chưa lấy mà. Còn lấy váy vóc gì nữa? Đây là thần khí liên quan đến vận mệnh của đại đường đấy. Huyền Linh nói bộ quần áo này và hàng trăm bộ trong tiệm của Khanh đều do cái máy dệt gì đó của Khanh và 4 gia nhân làm ra trong chưa đầy 1 ngày sao? Bẩm bệ hạ, hoàn toàn là sự thật thần. Đã cải tiến quy trình may mặc 4 người 1 ngày, làm 100 bộ là chuyện nhỏ hơn nữa. Đường kim mũi chỉ còn đều đẹp hơn cả thợ thêu giỏi nhất. Lâm Phong Khanh đúng là hết lần này đến lần khác khiến trẫm kinh ngạc. Quy trình của máy dệt này Khanh có sẵn lòng phổ biến ra toàn quốc không? Thần đương nhiên không có ý kiến gì. Bệ hạ nếu đặt máy dệt ở những nơi gần nguồn nước còn có thể dùng sức nước để vận hành, có thể tiết kiệm được phần lớn nhân công. Dùng sức nước vận hành đến cả người cũng không cần dùng sao? Đúng vậy. Tuy nhiên, sức nước vẫn bị hạn chế bởi địa hình. Trong lòng thần còn có một ý tưởng vĩ đại hơn nữa.
gọi là máy hơi nước. Máy hơi nước? Đó lại là thứ gì vậy? Hệ thống mở cửa hàng đổi sơ đồ nguyên lý máy hơi nước và kỹ thuật chế tạo cốt yếu. Chúc mừng ký chủ đã đổi thành công sơ đồ nguyên lý và kỹ thuật chế tạo máy hơi nước, tiêu hao 100 điểm tích lũy, điểm tích lũy còn lại 150. Máy hơi nước chính là dùng hơi nước sinh ra khi đun sôi nước để làm động lực. Dùng máy móc thay thế sức người lắp đặt trên xe sắt chế tạo thành tàu hỏa hơi nước có thể đi nghìn dặm một ngày một lần, vận chuyển hàng chục vạn cân hàng hóa. Cái gì? Đi nghìn dặm một ngày hàng chục vạn cân lương thảo sao? Nếu thật sự có thần vật như vậy, thiết kỵ của đại đường chẳng phải có thể san phẳng bốn phương bất cứ lúc nào sao Lâm Phong? Máy hơi nước này trẫm giao cho Khanh toàn quyền phụ trách. Muốn làm thế nào tùy Khanh, không cần phải xin chỉ thị của trẫm Khanh. Nhất định phải vì trẫm không phải chế tạo ra cho đại đường. Bệ hạ, máy hơi nước cực kỳ phức tạp, tuyệt đối không phải ngày một ngày hai mà có thể chế tạo ra được. Trẫm hiểu Khanh cứ yên tâm mạnh dạn, mà làm trời có sập xuống trẫm cũng sẽ chống lưng cho Khanh. Thần tuân chỉ. Bệ hạ, đại sự không ổn rồi, tin khẩn 800 dặm từ biên cương bùng phát dịch bệnh trên diện rộng, thương vong vô số, đột quyết hiệt lợi khả hãn. Đích thân dẫn 50 vạn thiết kỵ Nam Hạ đã liên tiếp hạ được nhiều thành trì tuyên bố sẽ san phẳng Trung Nguyên. Bệ hạ, Cấp báo từ biên cương. Vân Châu đột nhiên bùng phát đại dịch lan rộng khắp cả Phủ Châu, số dân chúng thương vong đã hơn 10 vạn. Khả hãn hiệt lợi của đột quyết thừa cơ trục lợi, dẫn theo 50 vạn thiết kỵ Liên tiếp hạ gục 20 tòa thành trì của đại đường ta. Truyền thái y đưa hắn xuống nghỉ ngơi cho tốt. "50 vạn thiết kỵ liên tiếp hạ 20 thành, các khanh có diệu kế gì không?" Bệ hạ thần thiết nghĩ nên lập tức điều động binh mã thiên hạ kéo quân lên phía bắc giáng đòn đau cho đột quyết vạn lần không nên. Bệ hạ, hành động này của bộ binh chẳng khác nào uống thuốc độc giải khát. Ông nói, cái gì vậy? Lẽ nào lại mặc kệ thiết kỵ, đột quyết giày, xéo con dân đại đường ta? Ông tưởng lão phu không muốn đánh sao, nhưng lấy gì mà đánh? Đột quyết đã dưỡng binh suốt mấy chục năm nay, binh hùng tướng mạnh, nhìn lại đại đường ta. Mấy năm nay hết hạn hán lại đến nạn châu chấu, nay biên cương lại bùng phát dịch bệnh quốc. Khố đã sớm trống rỗng, bây giờ mà đánh một trận dốc toàn lực quốc gia, thì nền móng của đại đường sẽ bị đánh cho tan tành mất thôi. Hộ bộ thượng thư nói có lý, lúc này mà khai chiến đại đường sẽ nguy khốn. Bệ hạ, quân tử không tranh cái dũng nhất thời, thần thấy rằng nên cử sứ thần đi nghị hòa trước, sau đó mới tính kế lâu dài, đó mới là thượng sách. Vậy hộ bộ thượng thư nói xem, trẫm phải nghị hòa thế nào mới có thể khiến 50 vạn đại quân đột quyết khát máu kia dừng tay? Bệ hạ, tên hiệt lợi, khả hãn này vốn cực kỳ háo sắc, lại rất trọng thể diện, nếu có thể cho công chúa đi hòa thân, lại dâng thêm vàng bạc lụa là và lễ vật hậu hĩnh để thể hiện thành ý của đại đường. Quân tâm đột quyết ắt sẽ lơi lỏng, chắc chắn sẽ rút quân. Ông muốn trẫm đưa vị công chúa nào đi hòa thân? Thần đánh bạo xin thưa. Là Trường Lạc, công chúa điện hạ, nếu gả cho hiệt lợi, khả hãn để hòa thân, ắt sẽ dẹp yên được binh đao, láo xược giang sơn của đại đường. Từ bao giờ đã sa sút đến mức phải dựa vào sự trong trắng của một nữ nhi để đổi lấy sự sống lay lắt thế? Này! Lẽ nào trẫm thực sự phải vì đại đường mà để Trường Lạc phải chịu thiệt thòi sao? Thật là hoang đường hết mức. Bệ hạ là chân long thiên tử bậc cửu ngũ chí tôn đại đường, lại là thiên triều thượng quốc, lẽ nào một đại quốc hùng mạnh lại cúi đầu trước nước nhỏ mà xưng thần dâng nữ cầu hòa sao? Lâm đại phu, ông nói thì hay lắm, nếu không hòa thân lẽ nào ông định đi chặn 50 vạn thiết kỵ đó? Nam nhi đại đường ta chết hết rồi, sao mà phải dựa vào phụ nữ để cầu sinh? Bệ hạ thần thiết nghĩ đối phó với ngoại xâm chỉ có một câu: thiên tử trấn giữ biên cương, quân vương hy sinh vì xã tắc. Hừ, Lâm đại nhân, lời hay ý đẹp ai mà chẳng nói được. Thiên tử trấn giữ biên cương nhưng cũng phải có binh lính mà giữ chứ. Ngươi giỏi thì đưa ra một giải pháp thực tế xem nào. Lâm Phong, 10 chữ này của ngươi thực sự đã nói trúng tâm can trẫm, nhưng đại đường nay vừa gặp thiên tai quốc lực, thực sự không chịu nổi sự tiêu hao của 50 vạn đại quân nữa. Dám hỏi thượng thư đại nhân, Quốc khố còn có thể điều động bao nhiêu binh mã? Thiên tai liên miên cộng thêm dịch bệnh, quốc khố đã sớm cạn kiệt, gượng ép lắm, mới điều động được tối đa 10 vạn đại quân. Chỉ với 10 vạn binh sĩ mệt mỏi, làm sao có thể chống lại 50 vạn quân đột quyết? Thiết kỵ hung hãn như hổ sói, đúng là chuyện hoang đường. chúc mừng ký chủ, đổi thành công súng hỏa mai và lựu đạn toàn bộ bản vẽ chế tạo. Tiêu tốn 120 điểm tích lũy. Điểm tích lũy còn lại 30. 10 vạn đại quân là đủ rồi. Bệ hạ điều động 10 vạn đại quân vẫn quá hao người tốn của ngài, chỉ cần cho thần 5 vạn đại quân là đủ. Ngươi đúng là điên rồi.
5 vạn đối đầu 50 vạn, ngươi định dẫn Nam Nhi đại đường của ta đi nộp mạng sao? Lâm Phong chấm tùy tin ngươi, nhưng đây tuyệt đối không phải trò đùa. Chênh lệch quân số gấp 10 lần ngươi thắng bằng cách nào? Bệ hạ binh quý Hồ Tinh, bất quý Hồ Đa hơn nữa. Vi thần đã nghĩ ra một loại vũ khí bí mật. Đừng nói là 50 vạn, dẫu là 1 triệu quân cũng khiến chúng một đi không trở lại. Vũ khí gì vậy? Thứ này gọi là súng, còn có lựu đạn. Tiêu điểm tích lũy mà sót hết cả ruột chỉ còn lại 30 điểm, nhưng chỉ cần chế tạo xong lô hỏa khí này đánh đuổi, đột quyết điểm tích lũy và thuộc tính hệ thống tính toán chắc chắn sẽ không ít đâu. Thả con săn sắt bắt con cá rồ, một ống sắt rỗng thêm vài miếng gỗ không hề có lưỡi sắc, thứ này cũng giết được địch sao Lâm Phong? Thứ này rốt cuộc có tác dụng gì? Đây gọi là súng trường. Trong nháy mắt có thể bắn ra hàng chục phát đạn. Chỉ cần bóp cò là có thể ở cách xa trăm bước, dễ dàng bắn xuyên giáp nặng của địch lấy mạng chúng. Còn cục sắt này gọi là lựu đạn. Ném nó vào trận địa quân địch ngay khoảnh khắc chạm đất sẽ phát nổ với sức công phá cực lớn. Trong vòng bán kính 10 mét, bất kể người hay ngựa đều cầm chắc cái chết. Toàn là lời lẽ sằng bậy. Trên đời này làm sao có loại vũ khí nực cười như thế? Lâm đại nhân, chẳng lẽ ngài nuôi lợn ở Quan Trung nuôi đến lú lẫn rồi sao, mà lại đến triều đình để làm trò đùa thế này? Lâm Phong, chuyện quốc gia đại sự không phải trò đùa. Thứ súng và lựu đạn mà ngươi nói thực sự có uy lực như vậy sao? Bệ hạ, tai nghe là giả, mắt thấy mới là thật. Thần mạo muội xin bệ hạ ban chỉ cho thần thời gian 1 ngày. Giờ này ngày mai tại diễn võ trường, thần sẽ đích thân biểu diễn loại vũ khí mới này cho bệ hạ và các vị đại nhân xem. Lâm Phong, 1 ngày thì làm ra được thần binh lợi khí gì chứ? Ta thấy ngươi rõ ràng là đang mạnh miệng mà thôi. Chỉ trong 1 ngày, e là đến một thanh hoành đao ra hồn còn chẳng đúc nổi. Tất cả câm miệng cho chấm. Nếu Lâm Ái Khanh đã nắm chắc như vậy, chấm sẽ tin Khanh một lần. Ngày mai tại diễn võ trường, chấm muốn tận mắt chứng kiến bản lĩnh của Khanh bãi triều. Lâm Phong, bây giờ không có người ngoài ngươi, hãy nói thật cho chấm biết thứ mà ngươi nói trong vòng 1 ngày liệu có thực sự làm ra được không? Nếu không làm được, đó chính là tội khi quân đấy. Bệ hạ yên tâm, thần không bao giờ làm việc gì mà không nắm chắc. Có điều, thần cần bộ công dốc lực phối hợp, bất kỳ ai cũng không được kháng lệnh điều động của thần. Được. Chấm sẽ hạ chỉ ngay toàn bộ bộ công phải nghe theo sự sai bảo của ngươi vô điều kiện. Kích thước ở đây phải chuẩn xác hơn nữa. Độ đàn hồi của lò xo phải đạt mức tối đa, tuyệt đối không được sai sót. Xong rồi, có thứ này trong tay. 50 vạn thiết kỵ của quân đột quyết, chỉ là bia đỡ đạn mà thôi. Để xem hôm nay hắn kết thúc chuyện này thế nào. Lát nữa nếu hắn chỉ mang ra một đống sắt vụn, lão phu nhất định sẽ dâng sớ luận tội trị hắn tội khi quân. Lâm Phong, đây chính là súng và lựu đạn mà ngươi đã chế tạo ra sao? Bẩm, bệ hạ, đúng vậy ạ. Cái thứ trông như thanh củi này mà cũng là vũ khí sao? Thật là nực cười. Chỉ được cái mã ngoài Lâm đại nhân, nếu thứ này ngay cả một con cừu cũng không giết nổi, không đạt được như lời đại ngôn của ngài ngày hôm qua thì ngài sắp gặp họa lớn rồi đấy. Bệ hạ hãy nhìn ra xa 100 mét. Các vị đại nhân hãy nhìn cho kỹ đây. Ha, Lâm đại nhân, đây là thần khí mà ngài nói đó sao? Ngay cả một hình nhân bằng gỗ còn chẳng làm đổ nổi, chẳng thấy có chút uy lực nào, đúng là trò cười cho thiên hạ. Ta thấy tiếng động cũng to đấy, hợp để nghe cho vui tai dịp năm mới. Bệ hạ, uy lực thế nào cứ mang lại gần xem là rõ ngay. Người đâu? Mau khiêng hình nhân gỗ lại đây. Mau cởi bộ giáp ra. Xuyên thủng cả thiết giáp sao? Chuyện này làm sao có thể chứ? Trời đất ơi, uy lực thế này nếu bắn vào da thì con người thì sẽ ra sao đây? Với uy lực thế này, giáp da của quân đột quyết có là gì chứ? Nếu toàn quân được trang bị, quân đột quyết chẳng phải đến một hiệp cũng không chống đỡ nổi sao? Loại ám khí này đúng là chưa từng nghe thấy. Vẫn chưa hết đâu. Tất cả ngồi xuống, bịt tai lại. Trời đất ơi, đây là thiên lôi giáng thế sao? Tan xương nát thịt. Đúng là tan xương nát thịt mà. Có 2 món thần khí này rồi 50 vạn thiết kỵ, còn con đúng là không chịu nổi một đòn.
Ai còn ý kiến gì không? Công bộ thượng thư đâu? Vi thần có mặt. Chấm lệnh cho Khanh tập hợp tất cả thợ giỏi của công bộ dốc toàn lực chế tạo súng trường và lựu đạn. Chấm chỉ cho Khanh 10 ngày. 10 ngày sau chấm phải thấy được 5 vạn khẩu súng trường, 10 vạn quả lựu đạn. Nếu có chậm chế, hãy mang đầu đến gặp chấm. Thần lĩnh chỉ. Lui ra cả đi Lâm Phong ở lại. Lâm Phong, Khanh đúng là phúc tinh của chấm. Chỉ trong một ngày ngắn ngủi mà có thể chế tạo ra món thần khí đoạt lấy tạo hóa đất trời thế này. Nói đi Khanh muốn ban thưởng gì, thăng quan tiến chức hay là vàng bạc châu báu? Bệ hạ, thần không cần vàng bạc cũng không cần thăng quan tiến chức. Thần chỉ có một thỉnh cầu. Khanh cứ nói chấm nghe xem. Thần khẩn cầu bệ hạ cho phép để thần dẫn quân tham chiến đích thân kháng cự quân đột quyết. Ha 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 ha. Khá lắm, có bản lĩnh. Thần khí này là do Khanh tạo ra công lao hiển hách đánh đuổi giặc ngoại xâm này. Đương nhiên phải để Lâm Phong Khanh nhận lấy. Chấm chuẩn tấu. Thần tạ chủ Long Ân. Lâm Phong, chấm giao đội tinh nhuệ này cho Khanh. Hãy đi nói với người đột quyết, kẻ nào phạm vào đại đường ta, dù xa cũng phải diệt. Thần nhất định không phụ sứ mệnh. Toàn quân nghe lệnh phát vũ khí. Đây chính là thần khí bách bộ xuyên dương trong truyền thuyết. Có nó rồi nhất định sẽ khiến lũ cho chết. Đột quyết kia có đi mà không có về. Mục tiêu biên cương, toàn quân xuất kích giết. Lý Thế Dân, cái đồ rùa rụt cổ nhà ngươi. Cuối cùng cũng chịu ló mặt ra rồi. Ngươi đừng có mà ngông cuồng lấy bách tính vô tội ra chút giận, thì tính là anh hùng hảo hán gì chứ? Anh hùng hảo hán ta chỉ biết thắng làm vua, thua làm giặc. Bản hán đếm đến 3. Nếu ngươi còn không mở cổng thành đầu hàng thì những người này đều phải chôn thây cùng đại đường các ngươi. Bệ hạ, tuyệt đối đừng mở cổng thành, đừng lo cho chúng thần. Lão giàn, câm miệng bà. Xúc sinh. 2. Hiệt Lợi, những gì ngươi làm hôm nay ta nhất định sẽ bắt ngươi lấy mạng ra đền. 1. Lâm Phong, ra tay ngay đi. Chấm muốn chúng chết không có chỗ chôn. Bệ hạ bớt giận. Hãy đợi thêm chút nữa. Còn đợi cái gì nữa? Chẳng lẽ cứ nhìn con dân đại đường ta bị chúng tàn sát sao? Khoảng cách quá xa lựu đạn không thể phát huy uy lực tối đa. Đợi chúng tấn công thành, ta sẽ tiễn chúng xuống mồ ngay dưới chân thành. Được. Chấm nghe theo Khanh. Xem ra các ngươi đúng là chưa thấy quan tài, chưa đổ lệ. Đã muốn tìm cái chết, bản hãn sẽ thành toàn cho các ngươi. Toàn quân nghe lệnh tấn công thành cho bản hãn. Sau khi phá thành 3 ngày không thu đao. Cánh cửa địa ngục đã mở rộng để đón các ngươi rồi. Lý Thế Dân, người đại đường các ngươi bị dọa cho khiếp vía rồi sao đến một mũi tên cũng không dám bắn. Lâm Phong, quân địch sắp leo lên tường thành rồi, không ra tay ngay là không kịp đâu. Chính là lúc này, toàn quân khai hỏa. Báo thù cho những người dân đã khuất. Đây là loại ám khí gì vậy? Giáp sắt tinh luyện mà lại bị bắn xuyên thủng trực tiếp. Đây rốt cuộc là yêu thuật gì? Kha Hán hàng vạn quân tiên phong đã bị tiêu diệt toàn bộ rồi. Căn bản không thể xông lên được. Mau rút lui thôi, rút. Ngay cả xe công thành và thang mây cũng bỏ lại luôn. Toàn quân rút lui. Muốn chạy sao? Đâu có dễ dàng như vậy. Châm lửa. Trường Sinh Thiên nổi giận rồi. Đây là thần phạt từ trên trời xuống. Mau chạy thoát thân thôi. Lâm Phong, ngươi rốt cuộc đã dùng yêu pháp gì? Lý Thế Dân, Lâm Phong, các ngươi cứ đợi đấy cho ta. Mối thù ngày hôm nay Hiệt Lợi, ta sớm muộn gì cũng bắt các ngươi, nợ máu phải trả bằng máu. Toàn quân rút lui. Chúng ta đánh đuổi được quân đột quyết rồi. Thật là hả dạ quá đi. Kỵ binh thiết giáp đột quyết dũng mãnh đối mặt với khẩu súng trường nhỏ bé này và lựu đạn mà lại bị đánh cho tan tác tơi bời. Đây mới chỉ là khởi đầu thôi.
Lâm Phong đã đánh lui quân đột quyết trong một đợt tiếp theo nên làm gì đây? Đương nhiên là thừa thắng xông lên rồi. Giặc cùng chớ đuổi. Quân đột quyết có 50 vạn đại quân, cho dù đã tổn thất 5 vạn thì vẫn còn 45 vạn người. Nếu mạo hiểm ra khỏi thành e rằng sẽ có biến cố. Bệ hạ yên tâm, thần đã có tính toán từ trước. Không biết bệ hạ có dám cùng thần đi một chuyến không? Có gì mà không dám. Người đâu? Mau tập hợp 1 vạn tinh binh theo chấm xuất thành. 5 vạn tinh nhuệ đấy, ngay cả tường thành của đại đường còn chưa chạm tới mà đã mất sạch như thế này rồi. Khả hãn bớt giận. Hỏa khí của đại đường thật sự quá đáng sợ. Các binh sĩ ngay cả mặt kẻ địch còn chưa nhìn rõ đã ngã xuống rồi. Trong hơn 40 vạn đại quân còn lại, phần lớn đều là quân lo lương thảo hậu cần. Những người thực sự có thể chiến đấu chỉ có 10 mấy vạn. Hiện giờ 10 mấy vạn người này cũng đã bị cảnh tượng đó dọa cho khiếp vía. Nếu không tìm được cách đối phó với loại vũ khí thần kỳ đó thì trận này còn đánh đấm gì nữa. Có chuyện gì vậy? Khả hãn cẩn thận. Hóa ra các người đã tính toán kỹ lưỡng mọi chuyện từ lâu rồi. Có phải ngươi đã sớm liệu trước được cảnh này nên mới phái người mai phục ở doanh trại của ta từ trước rồi không? Biết người biết ta trăm trận trăm thắng. Khả hãn lui quân tất phải qua đây, đương nhiên ta phải chuẩn bị cho ngài một món quà lớn. Bẩm báo bệ hạ, Lâm đại nhân quân đột quyết ngoan cố chống trả trong trại đã bị dọn sạch toàn bộ. Ta nhận thua, nhưng ta thật sự không hiểu nổi thiết kỵ. Đột quyết ta tung hoành thảo nguyên sao có thể thảm bại đến mức này? Rốt cuộc ngươi đã dùng loại vũ khí yêu thuật gì? Đây không phải yêu thuật, vũ khí ta dùng gọi là súng và lựu đạn. Súng, lựu đạn. Cho dù hai thứ đó uy lực kinh người nhưng quân đường các ngươi chỉ có vỏn vẹn 5 vạn lấy gì mà thắng được 50 vạn đại quân của ta. Khả hãn, thời đại thay đổi rồi, thắng bại của chiến tranh chưa bao giờ dựa vào quân số mà là dựa vào trang bị của ai tiên tiến hơn. Trước hỏa lực tuyệt đối quân số chẳng qua chỉ là một trò cười chạm nhẹ là vỡ mà thôi. Hiệt Lợi đã chết, đại đường vạn thắng. Đại đường vạn thắng. Đại đường vạn thắng. Ký chủ hoàn thành xuất sắc sự kiện trọng đại kháng chiến. Đột quyết nhận được 500 điểm tích lũy, hệ thống số dư tích lũy hiện tại là 183. Sau 20 điểm thuộc tính trận này, đánh đáng giá thật đấy. Phân bổ thuộc tính: trí tuệ cộng 4, thể lực cộng 5, tinh thần cộng 4, cảm quan cộng 4, thân thiện cộng 3. Thuộc tính hiện tại: trí tuệ 91, thể lực 79, tinh thần 78, cảm quan 83, thân thiện 77 điểm. Thuộc tính còn lại là 0, trí tuệ 91, rồi sắp phá mốc 100 rồi. Thể lực 79, sau này ít nhất đi đánh trận chạy vài ngày vài đêm cũng không thấy mệt. Cứ đà tích lũy này ngày được nằm ườn mà vẫn mạnh lên ngày càng gần rồi. Lâm Phong công đầu trận này thuộc về Khanh, nếu không có thần khí của Khanh, đại đường nguy rồi, đợi về tới Trường An chấm nhất định sẽ trọng thưởng cho Khanh. Chuyện bệ hạ ban thưởng không cần vội vàng lúc này. Mối họa đột quyết đã trừ, Khanh còn lo lắng điều gì? Nguy cơ đột quyết tuy đã giải quyết nhưng dịch bệnh ở biên cương vẫn còn đó, nếu không sớm khống chế số dân chúng thương vong e là còn nhiều hơn cả cuộc chiến này. Khanh nói không sai, nhưng dịch bệnh này như nước lũ thú dữ, thuốc thang vô dụng, ngay cả các ngự y trong Thái y viện cũng bó tay biết làm sao để hóa giải đây. Lâm Phong, trận ôn dịch này đến thật hung hãn, còn đáng sợ hơn cả kỵ binh đột quyết. Cái gọi là vaccine mà ngươi vừa nói liệu có thực sự giải được thế bế tắc này không? Bệ hạ, ngài cứ coi vaccine này như là một lớp giáp mềm mặc lên cho cơ thể vậy. Chỉ cần mặc nó vào thì những ôn thần vô hình kia sẽ không thể làm hại bách tính dù chỉ một chút. Lại có thần vật như vậy sao? Vậy mất bao lâu mới chế ra được? Nếu ta đoán không lầm chỉ trong chốc lát là xong. Có điều chúng ta phải đến nơi nghiêm trọng nhất xem qua một chút để xác nhận lại thân phận của người bạn cũ này. Ta hỏi ngươi, những người dân bị bệnh kia trên người có phải nổi nốt đỏ trước sau đó biến thành mụn nước cuối cùng là đóng vậy không? Bẩm đại nhân, đúng là như vậy. Hơn nữa phát bệnh cực nhanh. Một người nhiễm bệnh cả nhà khó thoát. Quả nhiên là đậu mùa.
Bệ hạ, chúng ta đi huyện Hàn Tuyền. Bệ hạ không được đâu. Huyện Hàn Tuyền đã thành tử địa rồi. Thân thể ngàn vàng tuyệt đối không thể dấn thân vào hiệp cảnh được. Trẫm là chủ của vạn dân bách tính đang chịu khổ, trẫm sao có thể thu mình trong doanh trại chứ? Trẫm tin Lâm Phong, xuất phát. Vùng biên thùy phồn hoa ngày nào mà giờ lại thành địa ngục trần gian thế này. Trẫm đau lòng như dao cát. Vi thần tham kiến bệ hạ thần vô năng, đã để bách tính phải chịu khổ rồi. Huyện lệnh không cần đa lễ. Ta hỏi ngươi, những hộ nông dân nuôi bò trong huyện này đang ở đâu? Hộ nuôi bò sao? Ra khỏi thành về phía tây có một trang trại. Đại nhân đến đó làm gì à? Đừng nói nhảm nữa. Dẫn đường đi. Chuyện này sao có thể chứ? Dân du mục xung quanh đều đã nhiễm bệnh. Tại sao chỉ riêng nhà họ lại bình an vô sự thế này? Thật là kỳ lạ. Thần nhớ là Vương Đại Tráng nuôi cừu ở sát vách đã tắc thở từ hôm kia rồi. Bệ hạ, đáp án nằm ngay trên mình những con bò này. Những con vật này chính là mấu chốt để chúng ta giành chiến thắng trong cuộc chiến chống lại trận ôn dịch này. Lâm Phong, tại sao bách tính cả huyện này đều nhiễm ôn dịch mà chỉ riêng mấy hộ nuôi bò này lại có thể bình an vô sự? Thưa lão Lý, vì họ suốt ngày tiếp xúc với bò, trên người bò sẽ mọc một loại đậu người bị lây nhiễm đậu bò. Cơ thể sẽ có kháng thể, từ đó không sợ thiên hoa nữa. Đậu trên người bò sao Lâm đại nhân? Chuyện này đúng là chưa từng nghe thấy, bệnh của súc vật mà lại có thể cứu mạng người ư? Này bác, trên người con trai út nhà bác có đậu bò không? Bẩm quan lớn có ạ, thằng bé vừa mới nhiễm mấy hôm trước. Mau đưa đứa bé ra đây thưởng 100 lượng bạc. Lão Lý nhìn cho kỹ nhé. Ráng nhịn một chút. Đây là phương thuốc cứu mạng đấy. Lâm Phong chỉ cần rạch nhẹ một đường thế này rồi bôi chút mủ của súc vật lên mà thực sự có thể chữa được cái thứ ôn dịch chết người này sao? Lão Lý, cái này gọi là phương pháp trùng đậu. Chỉ cần 7 ngày tôi bảo đảm cậu bé sẽ khỏe mạnh như rồng như hổ. Đưa cậu bé xuống chăm sóc cẩn thận. Mỗi ngày đều phải quan sát, ghi chép, báo cáo trung thực. Thế nào rồi? Người nóng hầm hập, như có lửa đốt vậy. Nhìn kìa, trên người nó mọc ban đỏ rồi, nhưng tinh thần dường như khá hơn hôm qua một chút. Bệ hạ thảo dân, thấy trong người không còn đau nữa, cũng có sức lực rồi ạ. Ngươi khỏi rồi sao? Bẩm hoàng thượng, thảo dân khỏi hẳn rồi ạ. Lâm đại nhân đúng là thần tiên sống tái thế. Lâm Phong chỉ mới 5 ngày căn bệnh nan y khiến cả triều văn võ đều bó tay chịu chết, ngươi lại chỉ dùng một cây kim là đã phá giải được rồi lão Lý. Đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Thần Lâm Phong xin lệnh lập tức chế tạo vaccine, triển khai phương pháp trùng đậu trên phạm vi toàn quốc. Chuẩn tấu chấm, muốn con dân thiên hà từ nay không còn phải chịu nỗi khổ thiên hoa nữa. Bệnh đậu mùa đã bị xóa sổ biên cương như được tái sinh. Lâm Phong, chấm trước đây cứ ngỡ Giang Sơn này là do một tay chấm gầy dựng nên, nhưng giờ xem ra nếu không có người, vị hoàng đế như chấm e là đã sớm bị nạn dịch và quân đột quyết làm cho điên đầu rồi. Lão Lý, ông nói vậy là khách sáo quá rồi. Lúc đầu khi ông bước vào tiệm nhỏ của tôi đã bảo là sẽ giúp ông giải tỏa tâm lý, mà vả lại vừa mới bắt đầu, ông đã ban cho tôi chức quan tứ phẩm. Nếu tôi không trổ tài thực sự, e là sẽ bị đám ngự sử của ông mắng cho vuốt mặt không kịp. Tứ phẩm sao? Sau khi về kinh chấm xem ai còn dám đem chức quan của ngươi ra bàn tán. Vậy chúng ta chốt thế nhé. Về kinh rồi, hãy để tôi nghỉ ngơi vài ngày, suốt ngày đêm nghiên cứu vaccine. Cái lưng tôi sắp gãy rồi đây. Truyền chỉ dụ của chấm. Thu quân về chiều. Cung nghênh bệ hạ. Cung nghênh Lâm đại nhân đúng là thần tiên hạ thế đã cứu mạng chúng ta. Chuyến đi này vừa bình định đột quyết, vừa diệt trừ dịch bệnh. Lâm đại nhân quả là một kỳ nhân, là phúc đức của đại đường, là hồng phúc của xã tắc. Cái cảnh tượng này e là sau khi về kinh càng không thể sống an nhàn được rồi. Nhiệm vụ hệ thống giao ngày càng quá đáng thật đấy. Ngày trước khi chấm còn là Tần Vương từng giữ chức thượng thư lệnh. Từ khi chấm đăng cơ vị trí này đã để trống hơn 20 năm, chỉ vì chấm thấy trong triều không ai gánh vác nổi trọng trách này. Lâm Phong, thần có mặt ngươi đã lập nên kỳ công hiếm có, cứu vạn dân khỏi cảnh lầm than, bình định xã tắc lúc biến động. Hôm nay chấm phá lệ ban chỉ phong ngươi làm thượng thư lệnh, phong tước hiệu Triệu Vương, cho phép lập phủ xây nha môn bệ hạ. Thượng thư lệnh là chức quan đứng đầu triều đình, và lại
Lâm đại nhân đã được phong vương liệu. Sự ban thưởng này có quá hậu hĩnh không? Nếu các khanh có thể tiêu diệt 50 vạn thiết kỵ, đột quyết có thể trong chớp mắt giải quyết được dịch, bệnh muôn đời chấm cũng sẽ phong vương cho khanh. Bệ hạ Thánh Minh Triệu Vương Thiên Tuế. Thượng thư lệnh, Triệu Vương, lần này thì triệt để trở thành người làm thuê số 1 của lão Lý rồi. Bệ hạ Thánh Minh. Thần Lâm Phong lĩnh chỉ tạ ơn. Lâm ái khanh đại nghiệp thiên hạ này trẫm giao lại cho khanh. Lão Lý, nếu ông đã hào phóng như vậy thì tôi cũng không khách sáo nữa. Nhưng làm quan không phải là mục đích khiến đại đường thay ra đổi thịt mới là việc chính. Mời mọi người xem. Đây gọi là máy hơi nước, là chìa khóa mở ra một thời đại mới. Tương lai, còn có những đoàn tàu đi ngàn dặm mỗi ngày, thậm chí có những loại máy móc không cần sức người vẫn dệt được vạn sấp vải. Lâm đại nhân, cục sắt này thật sự có thể chuyển động sao? Không chỉ chuyển động được, mà còn có thể đưa đại đường vươn tới những vì sao và biển cả. Chúng ta phải khiến tất cả các quốc gia trên thế giới này đều phải cúi đầu xưng thần với đại đường. Bệ hạ Thánh Minh Anh Vương Thánh Minh. Lâm Phong, điều trẫm đắc ý nhất đời này không phải là sự biến huyền vũ môn, mà chính là ngày hôm đó đã bước vào cửa tiệm nhỏ của khanh. Lão Lý, đại đường bây giờ đẹp lắm, ông có thể yên tâm đi ngắm nhìn rồi. Được. Nhiệm vụ cuối cùng của hệ thống đã hoàn thành. Giờ thì mình có thể yên tâm nghỉ ngơi hưởng thụ rồi chứ. Lần này đúng là không lỗ chút nào.